cười. Laugh. Laugh. Cô ấy luôn làm tôi cười. She always makes me laugh. She always makes me laugh. Kêu la. Shout. Shout. Cô ấy hét lên với Tom. She shouted up to Tom. She shouted up to Tom. Tức giận. Angry. Angry. Tôi hy vọng bạn không giận tôi. I hope you aren't angry with me. I hope you aren't angry with me. Đến. Arrive. Arrive. Tôi sẽ đợi cho đến khi họ đến. I'll wait until they arrive. I'll wait until they arrive. Tạo ra. Create. Create. Du lịch tạo ra của cải cho đất nước. Tourism creates wealth for the country. Tourism creates wealth for the country. Vũ trụ. Universe. Universe. Vũ trụ vẫn đang mở rộng. The universe is still expanding. The universe is still expanding. Tệ hơn. Worse. Worse. Tôi đã từng ở những nơi tệ hơn nhiều. I've been to far worse places. I've been to far worse places. Đến gần. Approach. Approach. Giảm tốc độ khi bạn đến gần chỗ quẹo. Slow down as you approach the corner. Slow down as you approach the corner. Bí mật. Secret. Secret. Anh ấy che giấu một bí mật đen tối. He hides a dark secret. He hides a dark secret. Mây. Cloud. Cloud. Mặt trời khuất sau đám mây. The sun went behind a cloud. The sun went behind a cloud. Phòng thí nghiệm. Laboratory. Laboratory. Tôi gửi mẫu đến phòng thí nghiệm. I send a specimen to the laboratory. I send a specimen to the laboratory. Cuộc phiêu lưu. Adventure. Adventure. Cuốn sách này nói về cuộc phiêu lưu ly kỳ. This book is a thrilling adventure story. This book is a thrilling adventure story. Trả lời. Reply. Reply. Tom thậm chí không thèm trả lời. Tom didn't even bother to reply. Tom didn't even bother to reply. Nhiều. Lot. Lot. Tôi có nhiều việc phải làm hôm nay. I have a lot to do today. I have a lot to do today. Giữa. Middle. Middle. Chúng ta hãy chờ đến giữa tháng 5. Let's wait until the middle of May. Let's wait until the middle of May. An toàn. Safe. Safe. Thuốc này có an toàn cho trẻ em không? Is this medicine safe for children? Is this medicine safe for children? Cuối cùng. Finally. Finally. Cuối cùng chúng tôi đã đồng ý thỏa thuận. We finally agreed a deal. We finally agreed a deal.
Đồng ý. Agree. Agree. Tôi hoàn toàn đồng ý với những gì bạn nói. I agree entirely with what you have said. I agree entirely with what you have said. Một lát. Moment. Moment. Bạn có thể đợi một lát được không? Could you wait a few moments? Could you wait a few moments? Vụ tấn công. Attack. Attack. Vụ tấn công xảy ra ở đâu? Where did the attack happen? Where did the attack happen? Trốn, giấu. Hide. Hide. Tôi sẽ tìm một nơi tốt hơn để giấu nó. I'll find a better place to hide it. I'll find a better place to hide it. Hứa. Promise. Promise. Hứa là không được nói cho ai biết nhé. Promise not to tell anyone. Promise not to tell anyone. Săn bắt. Hunt. Hunt. Mèo thích bắt chuột. Cats like to hunt mice. Cats like to hunt mice. Hài lòng. Pleased. Pleased. Tôi rất hài lòng về cả hai bạn. I'm very pleased for you both. I'm very pleased for you both. Thông minh. Clever. Clever. Thật là một ý tưởng thông minh. What a clever idea. What a clever idea. Tàn nhẫn. Cruel. Cruel. Thật tàn nhẫn khi nhốt con chó vào lồng. It's cruel to put a dog in a cage. It's cruel to put a dog in a cage. Dự án. Project. Project. Chúng tôi đã cùng nhau thực hiện dự án này. We worked on this project together. We worked on this project together. Tiếng ồn. Noise. Noise. Tiếng ồn đã đánh thức anh ấy dậy. The noise woke him up. The noise woke him up. Giết. Kill. Kill. Thiếu lãng mạn có thể giết chết hôn nhân. Lack of romance can kill a marriage. Lack of romance can kill a marriage. Cẩn thận. Carefully. Carefully. Lái xe cẩn thận. Drive carefully. Drive carefully. Thí nghiệm. Experiment. Experiment. Anh ấy đã làm một số thí nghiệm với loài dơi. He did some experiments with bats. He did some experiments with bats. Lo lắng. Nervous. Nervous. Tôi đã rất lo lắng trong suốt bài thi lái xe. I was nervous during my driving test. I was nervous during my driving test. Ngửi mùi. Smell. Smell. Quần áo của anh ấy nồng nặc mùi cá. His clothes smelled strongly of fish. His clothes smelled strongly of fish. Làm sợ hãi. Scare. Scare. Bạn làm tôi sợ. You scared me. You scared me. Độc ác. Evil. Evil.
Anh ta nở một nụ cười hiểm ác. He gave an evil laugh. He gave an evil laugh. Tầm nhìn. View. View. Bạn đang chặn tầm nhìn của tôi. You're blocking my view. You're blocking my view. Thư viện. Library. Library. Thư viện này cho mượn băng video. This library loans videotapes. This library loans videotapes. Một vài. Several. Several. Tôi đã xem phim đó vài lần. I've seen that film several times. I've seen that film several times. Bao giờ? Ever. Ever. Trời mưa to hơn bao giờ hết. It was raining harder than ever. It was raining harder than ever. Giữa. Among. Among. Họ đi dạo giữa đám đông. They strolled among the crowds. They strolled among the crowds. Thân thiện. Friendly. Friendly. Cô ấy có nụ cười thân thiện. She had a friendly smile. She had a friendly smile. Thay thế. Instead. Instead. Tom bị ốm nên tôi đã đi thay bạn ấy. Tom was ill, so I went instead. Tom was ill, so I went instead. Điểm số. Grade. Grade. Cô ấy luôn đạt điểm cao. She always gets good grades. She always gets good grades. Mô tả. Describe. Describe. Anh ấy mô tả những gì đã xảy ra. He described what happened. He described what happened. Biểu đồ. Chart. Chart. Các kết quả được trình bày trong biểu đồ. The results are set out in the chart. The results are set out in the chart. Thất bại. Fail. Fail. Cuối cùng mọi nỗ lực của họ đều thất bại. Ultimately, all their efforts failed. Ultimately, all their efforts failed. Hành tinh. Planet. Planet. Sao Thủy là hành tinh gần mặt trời nhất. Mercury is the closest planet to the sun. Mercury is the closest planet to the sun. Giải quyết. Solve. Solve. Tôi giải một phương trình. I solve an equation. I solve an equation. Cho rằng. Suppose. Suppose. Tại sao bạn cho rằng anh ấy từ chức? Why do you suppose he resigned? Why do you suppose he resigned? Hiểu. Comprehend. Comprehend. Tôi không hiểu được thái độ của họ. I fail to comprehend their attitude. I fail to comprehend their attitude. Bản báo cáo. Report. Report. Báo cáo phòng thí nghiệm dường như bị thiếu. The lab report seems to be missing. The lab report seems to be missing. Nội dung. Content. Content.
Đây thực sự là nội dung hay. This is really good content. This is really good content. Vấn đề. Issue. Issue. Báo cáo nhấn mạnh 3 vấn đề. The report highlights 3 issues. The report highlights 3 issues. Không, người hoặc vật. None. None. Không còn chiếc bánh nào. None of the pie is left. None of the pie is left. Thích hợp. Appropriate. Appropriate. Quần jean không thích hợp cho bữa tiệc này. Jeans are not appropriate for this party. Jeans are not appropriate for this party. Tích cực. Positive. Positive. Anh ấy có cái nhìn tích cực về cuộc sống. He has a positive outlook on life. He has a positive outlook on life. Làng quê. Village. Village. Sách của cô viết về cuộc sống làng quê. Her books are about village life. Her books are about village life. Gây lo lắng. Concern. Concern. Thái độ của anh ấy làm tôi lo lắng. His attitude concerns me. His attitude concerns me. Lan ra, bao phủ. Spread. Spread. Tôi phết bơ lên bánh mì nướng. I spread butter on the toast. I spread butter on the toast. Né tránh. Avoid. Avoid. Anh ấy tránh mặt tôi cả tuần nay. He's been avoiding me all week. He's been avoiding me all week. Mong đợi. Expect. Expect. Chúng tôi mong đợi tin tốt ngày hôm nay. We expect good news today. We expect good news today. Thường xuyên. Frequently. Frequently. Tôi gặp anh ấy thường xuyên. I see him frequently. I see him frequently. Đại diện. Represent. Represent. Luật sư sẽ đại diện cho tôi trước tòa. My lawyer will represent me in court. My lawyer will represent me in court. Bình tĩnh. Calm. Calm. Cô ấy có thái độ rất bình tĩnh. She has a very calm manner. She has a very calm manner. Lắc. Shake. Shake. Lắc đều chai trước khi sử dụng. Shake the bottle well before use. Shake the bottle well before use. Thói quen. Habit. Habit. Tắm hàng ngày là một thói quen tốt. Daily bathing is a good habit. Daily bathing is a good habit. Cư xử. Behave. Behave. Anh ấy cư xử như một quý ông đích thực. He behaved like a true gentleman. He behaved like a true gentleman. Trừng phạt. Punish. Punish. Cô ta sẽ bị trừng phạt vì tội ác của mình. She will be punished for her crimes. She will be punished for her crimes. Đi dạo.
Stroll. Stroll. Tôi đi dạo quanh công viên. I strolled around the park. I strolled around the park. Hướng dẫn. Instruct. Instruct. Bác sĩ hướng dẫn tôi ăn kiêng. The doctor instructed me to diet. The doctor instructed me to diet. Yêu cầu. Request. Request. Tôi đã yêu cầu anh ấy giúp đỡ. I requested him to help. I requested him to help. Từ khi. Since. Since. Anh ấy đã nghỉ làm từ thứ Hai. He's been off work since Monday. He's been off work since Monday. Ồn ào. Loud. Loud. Còi báo động rất lớn. The sirens were loud. The sirens were loud. Đột ngột. Suddenly. Suddenly. Tất cả diễn ra quá đột ngột. It all happened so suddenly. It all happened so suddenly. Người ngoài hành tinh. Alien. Alien. Người ngoài hành tinh xâm lược trái đất. Aliens invade Earth. Aliens invade Earth. Bệnh nhân. Patient. Patient. Bệnh nhân được phẫu thuật tim. The patient had surgery on his heart. The patient had surgery on his heart. Kiên nhẫn. Patient. Patient. Cô ấy kiên nhẫn với trẻ nhỏ. She's patient with young children. She's patient with young children. Hóa học. Chemical. Chemical. Một phản ứng hóa học. A chemical reaction. A chemical reaction. Kinh khủng. Terrible. Terrible. Bạn là một kẻ dối trá tồi tệ. You're a terrible liar. You're a terrible liar. Cái giếng. Well. Well. Quả bóng rơi xuống giếng. The ball fell down a well. The ball fell down a well. Đáy, chân, đế. Bottom. Bottom. Chúng tôi đi bộ đến chân đồi. We walked to the bottom of the hill. We walked to the bottom of the hill. Sợ hãi. Afraid. Afraid. Tôi sợ độ cao. I'm afraid of heights. I'm afraid of heights. Mẹo, thủ thuật. Trick. Trick. Tôi sẽ chỉ cho bạn một mẹo ảo thuật. I'll show you a magic trick. I'll show you a magic trick. Dễ chịu. Pleasant. Pleasant. Thật dễ chịu khi lại được ở một mình. It was pleasant to be alone again. It was pleasant to be alone again. Cảm xúc. Emotion. Emotion. Sợ hãi là một cảm xúc bình thường của con người. Fear is a normal human emotion. Fear is a normal human emotion. Địa điểm. Site. Site. Đây là nơi xảy ra tai nạn. This is the site of the accident.
This is the site of the accident. Hình ảnh. Image. Image. Chất lượng hình ảnh thấp quá. The image quality is too low. The image quality is too low. Chức năng. Function. Function. Chức năng của tim là bơm máu. The heart's function is to pump blood. The heart's function is to pump blood. Xa. Far. Far. Tôi thấy cô ấy ở phía xa của con đường. I saw her on the far side of the road. I saw her on the far side of the road. Hiệu quả. Effect. Effect. Hiệu quả chỉ kéo dài trong một thời gian ngắn. The effect lasted only a short time. The effect lasted only a short time. Chắc chắn. Certain. Certain. Tôi cảm thấy chắc chắn mình đúng. I feel certain I'm right. I feel certain I'm right. Tập trung. Focus. Focus. Mọi ánh mắt đều tập trung vào cô ấy. All eyes focus on her. All eyes focus on her. Hàng đầu. Primary. Primary. Chăm sóc sức khỏe tốt là quan trọng hàng đầu. Good healthcare is of primary importance. Good healthcare is of primary importance. Nghỉ ngơi. Rest. Rest. Bác sĩ bảo tôi phải nghỉ ngơi. The doctor told me to rest. The doctor told me to rest. Lợi ích. Benefit. Benefit. Đến sớm sẽ có lợi cho bạn. It will be to your benefit to arrive early. It will be to your benefit to arrive early. Cơ hội. Chance. Chance. Tôi không có cơ hội để nói lời tạm biệt. I didn't get a chance to say goodbye. I didn't get a chance to say goodbye. Ngay lập tức. Immediate. Immediate. Phản ứng ngay lập tức của tôi là nói có. My immediate response was to say yes. My immediate response was to say yes. Rắc rối. Trouble. Trouble. Rắc rối của chúng ta vẫn chưa kết thúc. Our troubles aren't over yet. Our troubles aren't over yet. Cần thiết. Essential. Essential. Kinh nghiệm là cần thiết cho công việc này. Experience is essential for this job. Experience is essential for this job. Tách rời. Separate. Separate. Vui lòng tách đôi đũa ra. Please separate the chopsticks. Please separate the chopsticks. Vẫn vậy. Remain. Remain. An ninh ở sân bay vẫn được thắt chặt. Security at the airport remains tight. Security at the airport remains tight. Tự hào. Proud. Proud. Ông rất tự hào về con trai mình. He's very proud of his son. He's very proud of his son. Cỏ. Grass. Grass.
Đừng đi trên bãi cỏ. Don't walk on the grass. Don't walk on the grass. Đuôi. Tail. Tail. Con chó vẫy đuôi. The dog wagged its tail. The dog wagged its tail. Bảo vệ. Guard. Guard. Những người lính bảo vệ lối vào. Soldiers guarded the entrance. Soldiers guarded the entrance. Một trong hai. Either. Either. Một trong hai bạn ai nói tiếng Anh? Does either of you speak English? Does either of you speak English? Quyết định. Decision. Decision. Kết hôn là một quyết định trọng đại. Marriage is a big decision. Marriage is a big decision. Đất. Ground. Ground. Anh ấy ngồi bệt xuống đất. He sit down on the ground. He sit down on the ground. Rừng. Forest. Forest. Họ bị lạc trong rừng. They got lost in the forest. They got lost in the forest. Chuẩn bị. Prepare. Prepare. Các bài giảng đã được chuẩn bị cẩn thận. The lectures were carefully prepared. The lectures were carefully prepared. Lạ lùng. Strange. Strange. Tôi nghe thấy một tiếng động lạ. I heard a strange noise. I heard a strange noise. Nghiêm túc. Serious. Serious. Tin tôi đi, tôi nghiêm túc đấy. Believe me, I'm serious. Believe me, I'm serious. Sự thật. Truth. Truth. Tốt hơn là nên nói sự thật. It's better to tell the truth. It's better to tell the truth. Dùng, xài. Spend. Spend. Tôi đã tiêu hết tiền rồi. I've spent all my money already. I've spent all my money already. Thu thập. Collect. Collect. Cô ấy thu thập vỏ sò trên bãi biển. She collects seashells on the beach. She collects seashells on the beach. Đánh thức. Wake. Wake. Đánh thức tôi dậy sớm mai nhé. Please wake me early tomorrow. Please wake me early tomorrow. Cuộc hội thoại. Conversation. Conversation. Cảnh sát đã ghi âm cuộc trò chuyện. Police taped the conversation. Police taped the conversation. Giới thiệu. Introduce. Introduce. Cô ấy giới thiệu tôi với gia đình của cô ấy. She introduced me to her family. She introduced me to her family. Không nữa. Anymore. Anymore. Cô ấy không sống ở đây nữa. She doesn't live here anymore. She doesn't live here anymore. Cạnh tranh. Compete. Compete. Chúng ta không thể cạnh tranh với họ về giá. We can't compete with them on price.
We can't compete with them on price. Quả mọng. Berry. Berry. Chim ăn các quả mọng vào mùa đông. Birds feed on berries in the winter. Birds feed on berries in the winter. Chèo thuyền. Sail. Sail. Tôi đã học chèo thuyền khi còn nhỏ. I learned to sail as a child. I learned to sail as a child. Sinh vật. Creature. Creature. Kỳ lân là một sinh vật thần thoại. The unicorn is a mythical creature. The unicorn is a mythical creature. Kết hôn. Marry. Marry. Họ dự định kết hôn vào năm tới. They plan to marry next year. They plan to marry next year. Ngủ. Asleep. Asleep. Bạn đã ngủ chưa? Are you asleep yet? Are you asleep yet? Chất lượng. Quality. Quality. Các bản sao có chất lượng kém hơn. The copies are of inferior quality. The copies are of inferior quality. So sánh. Compare. Compare. Không gì so sánh nổi. Beyond compare. Beyond compare. Bài báo. Article. Article. Anh ấy đã viết một số bài báo cho họ. He has written several articles for them. He has written several articles for them. Chuyên nghiệp. Professional. Professional. Thiết kế của họ trông rất chuyên nghiệp. Their designs look very professional. Their designs look very professional. Không gian. Space. Space. Căn hộ mới có không gian sống rộng rãi. The new flat has ample living space. The new flat has ample living space. Vật liệu. Material. Material. Đất sét là một vật liệu rất dẻo. Clay is a very plastic material. Clay is a very plastic material. Tạp chí. Magazine. Magazine. Cô ấy là biên tập viên của một tạp chí. She's the editor of a magazine. She's the editor of a magazine. Phương pháp. Method. Method. Phương pháp khác nhau, kết quả giống nhau. Different method, same result. Different method, same result. Họa sĩ. Artist. Artist. Anh ấy là họa sĩ yêu thích của tôi. He is my favorite artist. He is my favorite artist. Hình dạng. Shape. Shape. Chiếc bánh có hình trái tim. The cake is in the shape of a heart. The cake is in the shape of a heart. Biểu tượng. Symbol. Symbol. Chim bồ câu trắng là biểu tượng của hòa bình. The white dove is a symbol of peace. The white dove is a symbol of peace. Một mình. Alone. Alone.
Tôi không thích ra ngoài một mình vào ban đêm. I don't like going out alone at night. I don't like going out alone at night. Lợi nhuận. Profit. Profit. Doanh thu và lợi nhuận tăng trong năm ngoái. Sales and profits rose last year. Sales and profits rose last year. Thẩm phán. Judge. Judge. Các thẩm phán đội tóc giả màu trắng tại tòa án. Judges wear white wigs in court. Judges wear white wigs in court. Căn hộ. Apartment. Apartment. Chúng tôi sẽ thuê căn hộ trong 1 năm. We will be renting the apartment for a year. We will be renting the apartment for a year. Gầy. Thin. Thin. Người mẫu phải cao và gầy. Models must be tall and thin. Models must be tall and thin. Bữa ăn. Meal. Meal. Cảm ơn vì một bữa ăn ngon. Thanks for a delicious meal. Thanks for a delicious meal. Thái độ. Attitude. Attitude. Hãy bắt đầu mỗi ngày với thái độ tích cực. Start each day with a positive attitude. Start each day with a positive attitude. Hàng xóm. Neighbor. Neighbor. Hàng xóm của tôi là một phụ nữ chưa chồng. My neighbor is a spinster. My neighbor is a spinster. Cầu thang. Stair. Stair. Tôi nghe thấy tiếng bước chân đi lên cầu thang. I heard footsteps coming up the stair. I heard footsteps coming up the stair. Địa điểm. Spot. Spot. Họ đã chọn một địa điểm tốt để đi dã ngoại. They picked a good spot for a picnic. They picked a good spot for a picnic. Tế bào. Cell. Cell. Tế bào phân chia và hình thành tế bào mới. Cells divide and form new cells. Cells divide and form new cells. Toàn bộ. Whole. Whole. Toàn thân tôi đau nhức. My whole body ached. My whole body ached. Tăng. Increase. Increase. Giá dầu tăng. The price of oil increased. The price of oil increased. Cấu trúc. Structure. Structure. Cấu trúc của protein này rất phức tạp. The structure of this protein is complex. The structure of this protein is complex. Có trách nhiệm. Responsible. Responsible. Tôi là người có trách nhiệm với công việc. I'm responsible for work. I'm responsible for work. Cho ăn. Feed. Feed. Tôi cho con ăn. I feed my child. I feed my child. Máu. Blood. Blood. Bạn thuộc nhóm máu nào? What blood type are you? What blood type are you? Lãnh chúa. Lord. Lord.
Cô ấy đã kết hôn với một lãnh chúa. She's married to a lord. She's married to a lord. Yêu cầu. Demand. Demand. Yêu cầu của họ đã bị từ chối. Their demand was ignored. Their demand was ignored. Chính xác. Correct. Correct. Chỉ một trong các câu trả lời là chính xác. Only one of the answers is correct. Only one of the answers is correct. Nuôi. Raise. Raise. Một mình bà ấy nuôi 5 người con. She raised 5 children on her own. She raised 5 children on her own. Bằng nhau. Equal. Equal. Cắt nó thành 4 phần bằng nhau. Cut it into 4 equal parts. Cut it into 4 equal parts. Chứa, đựng. Contain. Contain. Cái chai có thể chứa 5 lít. The bottle contains 5 liters. The bottle contains 5 liters. Hố. Hole. Hole. Chúng tôi đào một cái hố để trồng cây. We dig a hole to plant the tree. We dig a hole to plant the tree. Đốt cháy. Burn. Burn. Cô ấy đốt những bức thư tình cũ của anh ta. She burned his old love letters. She burned his old love letters. Thị giác. Sight. Sight. Căn bệnh đã ảnh hưởng đến thị lực của cô. The disease has affected her sight. The disease has affected her sight. Mùa màng. Crop. Crop. Lũ quét phá hủy mùa màng. Flash flood destroy the crops. Flash flood destroy the crops. Nợ. Oh. Oh. Bạn nợ tôi 10 đô la. You owe me $10. You owe me $10. Vị trí. Position. Position. Mọi người đã vào vị trí chưa? Is everybody in position? Is everybody in position? Mô tả. Description. Description. Vẻ đẹp của cô ấy không thể tả được. Her beauty is beyond description. Her beauty is beyond description. Thư. Mail. Mail. Bạn có thư. You have mail. You have mail. Cửa hàng. Store. Store. Tôi đang đến cửa hàng. I'm going to the store. I'm going to the store. Địa phương. Local. Local. Thật khó để hiểu được tiếng địa phương. It was difficult to understand the local dialect. It was difficult to understand the local dialect. Công nghệ. Technology. Technology. Công nghệ hóa học đang phát triển nhanh chóng. Chemical technology is developing fast. Chemical technology is developing fast. Kiểm soát. Control. Control.
Chính phủ đang cố gắng kiểm soát chi tiêu. The government is trying to control spending. The government is trying to control spending. In. Print. Print. Tiêu đề sách được in dưới tên tác giả. The book's title was printed below the author. The book's title was printed below the author. Ví dụ. Example. Example. Để tôi lấy một ví dụ cho bạn. Let me give you an example. Let me give you an example. Thẳng. Direct. Direct. Không có chuyến bay thẳng hôm nay. There is no direct flight today. There is no direct flight today. Tờ giấy. Sheet. Sheet. Cô ấy xé một tờ giấy ra khỏi sổ tay của cô. She tore a sheet out of her notebook. She tore a sheet out of her notebook. Huấn luyện viên. Coach. Coach. Tom là huấn luyện viên bóng đá của tôi. Tom is my soccer coach. Tom is my soccer coach. Tiểu thuyết. Novel. Novel. Tiểu thuyết của anh ấy đang bán rất chạy. His novel is selling really well. His novel is selling really well. Kỳ thi. Exam. Exam. Kỳ thi giữa kỳ sắp đến. The midterm exams are coming up. The midterm exams are coming up. Giới hạn. Limit. Limit. Không có giới hạn độ tuổi cho các ứng viên. There's no age limit for applicants. There's no age limit for applicants. Khung cảnh. Scene. Scene. Ông ấy vẽ cảnh cuộc sống nông thôn. He paints scene of country life. He paints scene of country life. Phác thảo. Outline. Outline. Phần giới thiệu phác thảo nội dung từng chương. The introduction outlines the content each chapter. The introduction outlines the content each chapter. Khối. Block. Block. Bức tường được làm từ những khối đá khổng lồ. The wall was made from massive blocks of stone. The wall was made from massive blocks of stone. Phức tạp. Complex. Complex. Họ đã tạo ra một hệ thống phức tạp. They made a complex system. They made a complex system. Vừa, phù hợp. Fit. Fit. Chiếc áo khoác đó vừa vặn. That coat fits well. That coat fits well. Đánh. Strike. Strike. Anh ấy đã bao giờ đánh bạn chưa? Did he ever strike you? Did he ever strike you? Nhiệm vụ. Task. Task. Tôi được giao nhiệm vụ nhóm lửa. I was given the task of building a fire. I was given the task of building a fire. Tập thể dục. Exercise. Exercise. Bác sĩ khuyên nên tập thể dục thường xuyên. The doctor recommended regular exercise. The doctor recommended regular exercise.
thiếu. Lack. Lack. Anh ấy đã được thả ra do thiếu bằng chứng. He was released due to lack of evidence. He was released due to lack of evidence. Trình diễn. Perform. Perform. Tom biểu diễn một vài trò ảo thuật tại bữa tiệc. Tom performed a few magic tricks at the party. Tom performed a few magic tricks at the party. Đoạn văn. Passage. Passage. Có rất nhiều tiếng lóng trong đoạn văn này. There's a lot of slang in this passage. There's a lot of slang in this passage. Tình bạn bè. Friendship. Friendship. Tình bạn cần thời gian để phát triển. Friendships need time to develop. Friendships need time to develop. Có thể xảy ra. Probable. Probable. Mưa nhỏ có thể xảy ra vào tối mai. Light rain is probable tomorrow evening. Light rain is probable tomorrow evening. Nhà phê bình. Critic. Critic. Ông ấy là một nhà phê bình văn học. He is a literary critic. He is a literary critic. Cổ vũ. Cheer. Cheer. Các cổ động viên cổ vũ cho đội của họ. The fans cheered for their team. The fans cheered for their team. Đoàn kết. Unite. Unite. Hãy đoàn kết để chống lại kẻ thù chung. Let's unite to fight our common enemy. Let's unite to fight our common enemy. Kỳ hạn. Term. Term. Hợp đồng có thời hạn cố định là 5 năm. The contract was for a fixed term of 5 years. The contract was for a fixed term of 5 years. Tính năng. Feature. Feature. Thiết kế có nhiều tính năng mới. The design has many new features. The design has many new features. Dấu hiệu. Sign. Sign. Dấu hiệu đầu tiên của mùa xuân đã xuất hiện. The first sign of spring appeared. The first sign of spring appeared. Phạm vi. Range. Range. Phạm vi giá là từ 1 đến 5 đô la. The price range is from $1 to $5. The price range is from $1 to $5. Giai đoạn. Period. Period. Đất nước chúng ta có nhiều giai đoạn lịch sử. Our country had many historical periods. Our country had many historical periods. Môi trường. Environment. Environment. Chúng ta phải bảo vệ môi trường. We have to protect the environment. We have to protect the environment. Rộng. Wide. Wide. Con đường rất rộng. The road is very wide. The road is very wide. Thuốc. Medicine. Medicine. Thuốc này có an toàn cho trẻ em không? Is this medicine safe for children? Is this medicine safe for children? Sản xuất. Produce.
produce. Nhà máy sản xuất linh kiện điện tử. The factory produces the electronic components. The factory produces the electronic components. Pha trộn. Mix. Mix. Trộn vàng với xanh thành màu xanh lá cây. Mix yellow with blue to make green. Mix yellow with blue to make green. Tiền boa. Tip. Tip. Hôm nay chúng ta nhận được ít tiền boa hơn. We get fewer tips today. We get fewer tips today. Nhà máy. Factory. Factory. Cô ấy làm việc trong nhà máy dệt may. She works in the textile factory. She works in the textile factory. Nhận biết. Recognize. Recognize. Tôi nhận ra giọng nói cô ấy ngay lập tức. I recognized her voice immediately. I recognized her voice immediately. Liên quan. Involve. Involve. Vụ tai nạn liên quan đến một chiếc ô tô. The accident involved a car. The accident involved a car. Tổ chức. Organize. Organize. Cô ấy tổ chức họp lớp mỗi năm một lần. She organizes a school reunion once a year. She organizes a school reunion once a year. Rác. Trash. Trash. Đừng quên đổ rác. Don't forget to take out the trash. Don't forget to take out the trash. Dân cư. Populated. Populated. Khu vực rất đông dân cư. The region is so populated. The region is so populated. Ví dụ. Instance. Instance. Bạn có thể cho tôi một ví dụ. Can you give me a for instance? Can you give me a for instance? Kết giao. Associate. Associate. Tôi không thích bạn kết giao với cô ta. I don't like you associating with her. I don't like you associating with her. Không cái nào. Neither. Neither. Không câu trả lời nào là đúng. Neither answer is correct. Neither answer is correct. Xã hội. Society. Society. Chúng ta đang sống trong một xã hội đa văn hóa. We live in a multicultural society. We live in a multicultural society. Thêm nữa. Further. Further. Nấu thêm 2 phút nữa. Cook for a further 2 minutes. Cook for a further 2 minutes. Cuối cùng. Final. Final. Dự án đang ở giai đoạn cuối. The project is in its final stages. The project is in its final stages. Dọc theo. Along. Along. Họ đi dọc theo con đường. They walked along the road. They walked along the road. Lời khuyên. Advice. Advice. Để tôi cho bạn một lời khuyên. Let me give you a piece of advice.
Let me give you a piece of advice. Thể chất. Physical. Physical. Các phi công trải qua một cuộc kiểm tra thể chất. Pilots undergo a physical examination. Pilots undergo a physical examination. Nếu không thì. Otherwise. Otherwise. Vào trong ngay, nếu không sẽ ướt mất. Come in now, otherwise you'll get wet. Come in now, otherwise you'll get wet. Chú ý. Attention. Attention. Họ lắng nghe với sự chú ý say mê. They listened with rapt attention. They listened with rapt attention. Làm rơi. Drop. Drop. Anh ấy làm rơi chìa khóa. He dropped her keys. He dropped her keys. Đề xuất. Suggest. Suggest. Cô ấy đề xuất Tom làm chủ tịch. She suggested Tom as chairman. She suggested Tom as chairman. Duy trì. Maintain. Maintain. Một ngôi nhà lớn tốn nhiều chi phí để duy trì. A large house costs a lot to maintain. A large house costs a lot to maintain. Đạp xe. Ride. Ride. Tôi đã học đi xe đạp khi tôi lên 6. I learned to ride a bike when I was 6. I learned to ride a bike when I was 6. Nằm, ở. Situated. Situated. Trường học nằm gần công viên. The school is situated near the park. The school is situated near the park. Thu hút. Attract. Attract. Ngọn lửa thu hút bướm đêm. A flame attracts moths. A flame attracts moths. Trèo. Climb. Climb. Tôi thích trèo cây khi còn nhỏ. I loved climbing trees when I was a kid. I loved climbing trees when I was a kid. Ám chỉ, ngụ ý. Imply. Imply. Bạn đang ám chỉ tôi sai. Are you implying I am wrong? Are you implying I am wrong? Tiêu chuẩn. Standard. Standard. Công việc của cô ấy không đạt tiêu chuẩn. Her work is not up to standard. Her work is not up to standard. Giá trị. Value. Value. Đừng để gì có giá trị trong xe. Don't leave anything of value in the car. Don't leave anything of value in the car. Quà tặng. Gift. Gift. Hãy nhận món quà nhỏ này. Please accept this small gift. Please accept this small gift. Cụ thể. Specific. Specific. Tôi đã hướng dẫn cụ thể cho bạn. I gave you specific instructions. I gave you specific instructions. Hiệu quả. Effective. Effective. Phương pháp này đơn giản, nhưng hiệu quả. This method is simple but effective. This method is simple but effective. Chuyến du lịch.
Tour. Tour. Đó là một chuyến du lịch cá nhân. It's a private tour. It's a private tour. Khá. Rather. Rather. Đó là một câu hỏi khá khó. It was a rather difficult question. It was a rather difficult question. Thực sự. Actually. Actually. Cô ấy thực sự đã nói gì? What did she actually say? What did she actually say? Thỏa thuận. Deal. Deal. Nó không nằm trong thỏa thuận của chúng ta. That wasn't in our deal. That wasn't in our deal. Hoàn toàn. Quite. Quite. Tôi hoàn toàn đồng ý. I quite agree. I quite agree. Chuyến đi. Trip. Trip. Đó là một chuyến đi thú vị. It's an exciting trip. It's an exciting trip. Bờ biển. Coast. Coast. Chúng tôi lái xe về phía nam dọc theo bờ biển. We drove south along the coast. We drove south along the coast. Hành trình. Journey. Journey. Cuộc sống là một hành trình. Life is a journey. Life is a journey. Sa mạc. Desert. Desert. Châu Phi phần lớn là sa mạc. Africa is mostly desert. Africa is mostly desert. Câu đố. Puzzle. Puzzle. Anh ấy đã giải được câu đố. He solved the puzzle. He solved the puzzle. Khám, kiểm tra. Examine. Examine. Để tôi khám cho bạn. Let me examine you. Let me examine you. Động đất. Earthquake. Earthquake. Trận động đất dẫn đến sóng thần. Earthquake leads to tsunami. Earthquake leads to tsunami. Cắn. Bite. Bite. Đừng cắn móng tay. Stop biting your nails. Stop biting your nails. Đói. Hunger. Hunger. Hàng ngàn người đã chết vì đói. Thousands of people have died of hunger. Thousands of people have died of hunger. Danh sách. List. List. Tôi đã lập một danh sách những việc cần làm. I made a list of things to do. I made a list of things to do. Tin nhắn. Message. Message. Có tin nhắn nào cho tôi không? Are there any messages for me? Are there any messages for me? Ở trong. Within. Within. Tôi đã hành động trong khuôn khổ pháp luật. I was acting within the law. I was acting within the law. Riêng. Own. Own. Tôi cần một căn phòng của riêng tôi. I need a room of my own. I need a room of my own. Chia sẻ.
Share. Share. Quan điểm này hiện được chia sẻ rộng rãi. This view is now widely shared. This view is now widely shared. Để ý. Notice. Notice. Tom dường như không để ý đến cô. Tom didn't seem to notice her. Tom didn't seem to notice her. Lịch trình. Schedule. Schedule. Lịch trình sáng nay của chúng ta là gì? What's our schedule for this morning? What's our schedule for this morning? Sân khấu. Stage. Stage. Khán giả tung hoa lên sân khấu. The audience threw flowers onto the stage. The audience threw flowers onto the stage. Cơn bão. Storm. Storm. Cơn bão kéo dài trong 3 ngày. The storm lasted for 3 days. The storm lasted for 3 days. Hủy bỏ. Cancel. Cancel. Chuyến bay của tôi đã bị hủy. My flight was cancelled. My flight was cancelled. Dụng cụ. Instrument. Instrument. Anh ấy chơi nhạc cụ giỏi quá. He plays musical instruments so well. He plays musical instruments so well. Giáo sư. Professor. Professor. Cô ấy là một giáo sư lịch sử. She is a history professor. She is a history professor. Ảo thuật. Magic. Magic. Tôi sẽ chỉ cho bạn một trò ảo thuật. I will show you a magic trick. I will show you a magic trick. Vội vàng. Rush. Rush. Chúng tôi vội vàng đưa anh ấy đến bệnh viện. We rushed him to the hospital. We rushed him to the hospital. Vừa vặn. Barely. Barely. Tôi vừa vặn thời gian để kịp chuyến tàu. I barely had time to catch the train. I barely had time to catch the train. Rác. Garbage. Garbage. Đó là thùng đựng rác. It is a garbage can. It is a garbage can. Nhàm chán. Boring. Boring. Công việc nghe thật nhàm chán. The job sounds really boring. The job sounds really boring. Dự đoán. Predict. Predict. Không thể dự đoán được tương lai. It is impossible to predict the future. It is impossible to predict the future. Đường xe vào nhà. Driveway. Driveway. Có một chiếc ô tô đậu trên đường xe vào nhà. There was a car parked on the driveway. There was a car parked on the driveway. Chính. Major. Major. Đường là nguyên nhân chính gây sâu răng. Sugar is a major cause of tooth decay. Sugar is a major cause of tooth decay. Chủ tịch, giám đốc. President. President. Anh ấy là giám đốc của ngân hàng. He's the president of the bank. He's the president of the bank.
Hiểu biết. Knowledge. Knowledge. Cậu ấy có hiểu biết rộng về hội họa. He has a wide knowledge of painting. He has a wide knowledge of painting. Quảng cáo. Advertise. Advertise. Tôi muốn quảng cáo trên TV. I want to advertise on TV. I want to advertise on TV. Nghĩa là. Mean. Mean. Những từ này không có nghĩa gì cả. These words mean nothing. These words mean nothing. Bỏ phiếu. Vote. Vote. Họ đã bỏ phiếu đồng ý với thỏa thuận. They voted yes to the agreement. They voted yes to the agreement. Mát mẻ. Cool. Cool. Bảo quản chanh ở nơi khô mát. Store lemons in a cool, dry place. Store lemons in a cool, dry place. Tôn trọng. Respect. Respect. Các cầu thủ tôn trọng huấn luyện viên của họ. The players respected their coach. The players respected their coach. Tiến triển. Progress. Progress. Anh ấy tiến bộ nhanh chóng. He makes fast progress. He makes fast progress. Khán giả. Audience. Audience. Khán giả vỗ tay vang dội. The audience clapped thunderously. The audience clapped thunderously. Cuộc thi. Competition. Competition. Tôi khuyến khích cô ấy tham gia cuộc thi đó. I encouraged her to enter that competition. I encouraged her to enter that competition. Giàu. Rich. Rich. Cam rất giàu vitamin C. Oranges are rich in vitamin C. Oranges are rich in vitamin C. Bữa ăn sáng. Breakfast. Breakfast. Chúng tôi ăn ngũ cốc cho bữa sáng. We had cereal for breakfast. We had cereal for breakfast. Tăng thêm. Gain. Gain. Tôi đã tăng cân gần đây. I've gained weight recently. I've gained weight recently. Tầm quan trọng. Importance. Importance. Thông tin này có tầm quan trọng trước nhất. This information is of the first importance. This information is of the first importance. Thích hơn. Prefer. Prefer. Tôi thích cà phê đen hơn. I prefer my coffee black. I prefer my coffee black. Kỹ năng. Skill. Skill. Nó sẽ giúp phát triển kỹ năng đọc viết của tôi. It will help to develop my literacy skills. It will help to develop my literacy skills. Bằng mọi cách. Somehow. Somehow. Tôi phải ngăn Tom gặp bạn bằng mọi cách. I must stop Tom from seeing you somehow. I must stop Tom from seeing you somehow. Giao phó. Assign. Assign. Giáo viên nên giao thêm bài tập về nhà.
Teachers should assign more homework. Teachers should assign more homework. Sức mạnh. Strength. Strength. Bạn cho tôi sức mạnh. You give me strength. You give me strength. Ở trên. Above. Above. Anh giơ hai tay lên trên đầu. He raised his arms above his head. He raised his arms above his head. Trung tâm. Center. Center. Cô đứng ở giữa sân khấu. She stood in the center of the stage. She stood in the center of the stage. Khác nhau. Different. Different. Phong tục của họ rất khác với chúng ta. Their customs are very different to ours. Their customs are very different to ours. Có giá, trị giá. Cost. Cost. Nó có giá bao nhiêu? How much did it cost? How much did it cost? Sức nhớ. Memory. Memory. Tôi không giỏi nhớ tên. I have a bad memory for names. I have a bad memory for names. Phổ biến. Common. Common. Tom là một tên tiếng Anh phổ biến. Tom is a common English name. Tom is a common English name. Số lượng. Amount. Amount. Trộn các màu với số lượng bằng nhau. Mix the colors in equal amounts. Mix the colors in equal amounts. Bên trong. Inside. Inside. Đi vào trong nhà. Go inside the house. Go inside the house. Độc lập. Independent. Independent. Tôi luôn độc lập về tài chính. I've always been financially independent. I've always been financially independent. Bằng chứng. Evidence. Evidence. Tòa lắng nghe bằng chứng. The court hears the evidence. The court hears the evidence. Mặt ngoài. Surface. Surface. Nhiệt độ bề mặt trái đất đang tăng lên. The Earth's surface temperature is rising. The Earth's surface temperature is rising. Đọc lướt. Scan. Scan. Tôi đọc lướt nhanh qua thực đơn. We quickly scan the menu. We quickly scan the menu. Phía trước. Ahead. Ahead. Con đường phía trước đã bị chặn. The road ahead was blocked. The road ahead was blocked. Thích hợp. Proper. Proper. Họa sĩ cần các công cụ thích hợp. An artist needs the proper tools. An artist needs the proper tools. Chứng minh. Demonstrate. Demonstrate. Họ có thể dễ dàng chứng minh điều này. They can easily demonstrate this. They can easily demonstrate this. Sự tin tưởng. Belief. Belief. Cảm ơn bạn đã tin tưởng. Thanks for your belief.
Thanks for your belief. Trung thực. Honesty. Honesty. Bạn đang nghi ngờ sự trung thực của tôi. Are you questioning my honesty? Are you questioning my honesty? Thành ngữ. Idiom. Idiom. Câu thành ngữ này hay quá. What a good idiom. What a good idiom. Tỉnh. Province. Province. Việt Nam có 63 tỉnh và thành phố. There are 63 provinces and cities in Vietnam. There are 63 provinces and cities in Vietnam. Sự hài lòng. Satisfaction. Satisfaction. Đảm bảo bạn sẽ hài lòng. Your satisfaction is guaranteed. Your satisfaction is guaranteed. Sắt. Iron. Iron. Sắt rất dễ bị rỉ sét. Iron rusts easily. Iron rusts easily. Quá. Exceed. Exceed. Giá sẽ không quá $5. The price will not exceed $5. The price will not exceed $5. Nảy sinh. Arise. Arise. Có một số vấn đề có thể nảy sinh. Some problems can arise. Some problems can arise. Đồng xu. Penny. Penny. Anh ấy có vài đồng xu trong túi. He had a few pennies in his pocket. He had a few pennies in his pocket. Từ thiện. Charitable. Charitable. Anh ấy đã thành lập một tổ chức từ thiện. He established a charitable organization. He established a charitable organization. Khiêm tốn. Modest. Modest. Đừng khiêm tốn như vậy. Don't be so modest. Don't be so modest. Bồi thường. Compensate. Compensate. Bạn phải bồi thường cho tổn thất của tôi. You have to compensate for my loss. You have to compensate for my loss. Ống khói. Chimney. Chimney. Ống khói đó được làm bằng gạch. That chimney was made of bricks. That chimney was made of bricks. Nhà hảo tâm. Benefactor. Benefactor. Nhà hảo tâm đó đã tặng $1.000. That benefactor donated $1,000. That benefactor donated $1,000. Thợ rèn. Blacksmith. Blacksmith. Thị trấn đang tìm một thợ rèn mới. The town is looking for a new blacksmith. The town is looking for a new blacksmith. Thuyết giáo. Preach. Preach. Tôi nghe anh thuyết giáo đến phát chán. I'm tired of listening to you preach. I'm tired of listening to you preach. Phát đạt. Prosper. Prosper. Công cuộc kinh doanh đang phát đạt. The business is prospering. The business is prospering. Thang. Ladder. Ladder.
Anh ấy đang leo lên thang. He's climbing up the ladder. He's climbing up the ladder. Quản gia. Caretaker. Caretaker. Tôi cần một người quản gia tiết kiệm. I need a frugal caretaker. I need a frugal caretaker. Mạo hiểm. Venture. Venture. Tôi sẽ không mạo hiểm đưa ra ý kiến. I wouldn't venture an opinion. I wouldn't venture an opinion. Giả mạo. Fake. Fake. Bức tranh là giả. The painting was a fake. The painting was a fake. Thu được. Acquire. Acquire. Tôi muốn tiếp thu kiến thức tốt hơn. I want to acquire knowledge better. I want to acquire knowledge better. Lúa mì. Wheat. Wheat. Họ đóng lúa mì vào bao. They bag up wheat. They bag up wheat. Xúc phạm. Offense. Offense. Tôi không có ý xúc phạm. I didn't intend to give offense. I didn't intend to give offense. Đạt yêu cầu. Satisfactory. Satisfactory. Công việc đạt yêu cầu. The work is satisfactory. The work is satisfactory. Người chăn cừu. Shepherd. Shepherd. Anh ấy là một người chăn cừu. He is a shepherd. He is a shepherd. Lố bịch. Ridiculous. Ridiculous. Bạn thật lố bịch. You're being ridiculous. You're being ridiculous. Túp lều. Hut. Hut. Một túp lều được dựng bằng cành cây. A hut was constructed of branches. A hut was constructed of branches. Sự thù ghét. Hatred. Hatred. Có sự thù ghét trong giọng nói của anh ta. There was hatred in his voice. There was hatred in his voice. Khó xử. Awkward. Awkward. Tình thế rất khó xử. The situation is very awkward. The situation is very awkward. Trả lại. Repay. Repay. Tôi sẽ trả lại tiền cho bạn vào ngày mai. I'll repay you the money tomorrow. I'll repay you the money tomorrow. Lừa dối. Deceive. Deceive. Chồng cô đã lừa dối cô. Her husband had been deceiving her. Her husband had been deceiving her. Can ngăn. Discourage. Discourage. Chúng tôi cố gắng ngăn cản cô ấy từ chức. We tried to discourage her from resigning. We tried to discourage her from resigning. Bỏ qua. Overlook. Overlook. Chúng ta không nên bỏ qua khả năng này. We should not overlook this possibility. We should not overlook this possibility. Người mới đến. Newcomer. Newcomer. Chúng tôi là người mới đến thị trấn.
We are the newcomers to the town. We are the newcomers to the town. Đứa trẻ. Kid. Kid. Tôi đưa bọn trẻ đến công viên. I took the kids to the park. I took the kids to the park. Lễ tình nhân. Valentine. Valentine. Tôi tặng thiệp cho anh ấy vào ngày lễ tình nhân. I gifted him card at Valentine Day. I gifted him card at Valentine Day. Cây thông. Pine. Pine. Tôi thích mùi của cây thông. I love the smell of pine trees. I love the smell of pine trees. Qua đêm. Overnight. Overnight. Bạn có thể ở lại qua đêm. You can stay overnight. You can stay overnight. Lỏng lẻo. Loose. Loose. Tôi có một chiếc răng lung lay. I have a loose tooth. I have a loose tooth. Bó. Bunch. Bunch. Cô ấy hái cho tôi một bó hoa. She picked me a bunch of flowers. She picked me a bunch of flowers. Kha khá. Decent. Decent. Tom kiếm được một mức lương kha khá. Tom earns a decent wage. Tom earns a decent wage. Biết ơn. Grateful. Grateful. Tôi biết ơn sự giúp đỡ của bạn. I'm grateful for your help. I'm grateful for your help. Hẻm. Alley. Alley. Họ đã dồn anh vào một con hẻm. They had cornered him in an alley. They had cornered him in an alley. Cái rìu. Axe. Axe. Rìu rất hữu ích để bổ củi. An axe is useful for chopping wood. An axe is useful for chopping wood. Khuỷu tay. Elbow. Elbow. Con mèo đó cào khuỷu tay của tôi. That cat scratches my elbow. That cat scratches my elbow. Cảm giác. Sensation. Sensation. Cảm giác của tôi chỉ là đau đớn. My sensation is only painful. My sensation is only painful. Vết sẹo. Scar. Scar. Sao bạn có một cái sẹo lớn vậy? Why do you have a big scar? Why do you have a big scar? Kinh nghiệm. Experience. Experience. Họ có nhiều kinh nghiệm giảng dạy. They have much experience of teaching. They have much experience of teaching. Cánh đồng. Field. Field. Mọi người đang làm việc trên cánh đồng. People were working in the fields. People were working in the fields. Lỗi. Error. Error. Bài văn của bạn đầy lỗi chính tả. Your essay is full of spelling errors. Your essay is full of spelling errors. Tiếp tục. Continue. Continue. Nền kinh tế đang tiếp tục tăng trưởng. The economy is continuing to grow.
The economy is continuing to grow. Thông thường. Normal. Normal. Nhiệt độ của cô ấy là bình thường. Her temperature is normal. Her temperature is normal. Có thể. Likely. Likely. Có thể hôm nay trời vẫn lạnh. It is likely to remain cold today. It is likely to remain cold today. Nhận thức. Aware. Aware. Chúng tôi nhận thấy được nguy hiểm. We're aware of the dangers. We're aware of the dangers. Hoang dại. Wild. Wild. Cánh đồng đầy hoa dại. A field full of wild flowers. A field full of wild flowers. Lăn. Roll. Roll. Một quả táo lăn ra khỏi túi. An apple rolled out of the bag. An apple rolled out of the bag. Hiếm có. Rare. Rare. Một loại cây hiếm gặp ở vùng này. A plant that is rare in this region. A plant that is rare in this region. Nhìn thấy được. Visible. Visible. Chữ viết trên đó hầu như không thấy được. The writing on it is barely visible. The writing on it is barely visible. Đau. Hurt. Hurt. Chỉ cho tôi chỗ nào bị đau. Tell me where it hurts. Tell me where it hurts. Thư giãn. Relax. Relax. Trà thảo dược sẽ giúp bạn thư giãn. A herbal tea will relax you. A herbal tea will relax you. Tệ hại. Badly. Badly. Toàn bộ bài báo cáo được viết rất tệ. The whole report is badly written. The whole report is badly written. Cư trú. Reside. Reside. Gia đình tôi cư trú tại Thượng Hải. My family resides in Shanghai. My family resides in Shanghai. Kết quả. Result. Result. Chúng tôi đã có kết quả rõ ràng. We had definite results. We had definite results. Phán đoán. Judgment. Judgment. Anh ấy tin vào phán đoán của vợ mình. He trusted his wife's judgment. He trusted his wife's judgment. Thuộc về. Belong. Belong. Cuốn sách này của tôi. This book belongs to me. This book belongs to me. Cộng đồng. Community. Community. Mục đích của tôi là phục vụ cộng đồng. My aim is to serve the community. My aim is to serve the community. Khai thác mỏ. Mine. Mine. Họ đang khai thác bạc. They are mining for silver. They are mining for silver. Thời tiết. Weather. Weather. Thời tiết hôm nay thế nào? How's the weather today? How's the weather today?
Cá nhân. Individual. Individual. Họ phải bảo vệ quyền cá nhân. They must protect individual rights. They must protect individual rights. Đối diện. Face. Face. Họ đang đối diện với khủng hoảng tài chính. They are facing a financial crisis. They are facing a financial crisis. Đi theo. Follow. Follow. Cậu bé theo mẹ về nhà. A little boy followed his mother home. A little boy followed his mother home. Sự lựa chọn. Choice. Choice. Có quá nhiều sự lựa chọn. There's too much choice. There's too much choice. Tiếng nói. Voice. Voice. Tôi nhận ra giọng nói của Tom. I recognized Tom's voice. I recognized Tom's voice. Khoảng cách. Distance. Distance. Đo khoảng cách giữa hai điểm. Measure the distance between the two points. Measure the distance between the two points. Chết. Dead. Dead. Mẹ cô đã chết được 10 năm. Her mother had been dead for 10 years. Her mother had been dead for 10 years. Thú cưng. Pet. Pet. Bạn có nuôi con gì không? Do you have any pets? Do you have any pets? Với tới. Reach. Reach. Chi phí có thể dễ dàng đạt đến 6 con số. The cost can easily reach 6 figures. The cost can easily reach 6 figures. Lợi thế. Advantage. Advantage. Cô ấy có lợi thế là được học hành tử tế. She had the advantage of a good education. She had the advantage of a good education. Trốn thoát. Escape. Escape. Hai tù nhân đã trốn thoát. Two prisoners have escaped. Two prisoners have escaped. Ma, quỷ. Ghost. Ghost. Có rất nhiều câu chuyện về ma. There are lots of stories about ghosts. There are lots of stories about ghosts. Khôn ngoan. Wise. Wise. Tôi nghĩ bạn đã lựa chọn khôn ngoan. I think you made a wise choice. I think you made a wise choice. Tồn tại. Survive. Survive. Không ai có thể tồn tại lâu mà thiếu nước. Nobody can survive long without water. Nobody can survive long without water. Buồn phiền. Upset. Upset. Anh ấy buồn vô cùng. He was dreadfully upset. He was dreadfully upset. Nỗi sợ. Fright. Fright. Cô ấy run lên vì sợ hãi. She was shaking with fright. She was shaking with fright. Gây ra. Cause. Cause. Bạn biết nguyên nhân gây ra vụ cháy không? Do you know what caused the fire? Do you know what caused the fire?
Cảm giác. Sense. Sense. Tôi cảm giác ở đó cô ấy không hạnh phúc. I sensed that she wasn't happy there. I sensed that she wasn't happy there. Lực. Force. Force. Anh dùng hết sức để mở cửa sổ. He used all his force in opening the window. He used all his force in opening the window. Điều kiện. Condition. Condition. Anh ấy lớn lên trong điều kiện nghèo khó. He grew up in conditions of poverty. He grew up in conditions of poverty. Cho phép. Allow. Allow. Tôi không được phép ra ngoài sau 10 giờ tối. I am not allowed out after 10 p.m. I am not allowed out after 10 p.m. Do đó. Therefore. Therefore. Xe của tôi lớn hơn và do đó thoải mái hơn. My car is bigger and therefore more comfortable. My car is bigger and therefore more comfortable. Hòa bình. Peace. Peace. Anh ấy được trao giải Nobel Hòa bình. He was awarded the Nobel Peace Prize. He was awarded the Nobel Peace Prize. Sự khác biệt. Difference. Difference. Sự khác biệt của hai sản phẩm là chất lượng. The difference in the two products is quality. The difference in the two products is quality. Hoàng tử. Prince. Prince. Hoàng tử sẽ sớm lên ngôi. The prince will soon take over the throne. The prince will soon take over the throne. Đóng góp. Contribute. Contribute. Tập thể dục góp phần cải thiện sức khỏe. Exercise contributes to better health. Exercise contributes to better health. Đòi, yêu cầu. Claim. Claim. Có một số việc đòi hỏi tôi phải chú ý. There are several matters that claim my attention. There are several matters that claim my attention. Chuyên gia. Expert. Expert. Mẹ tôi là một chuyên gia may quần áo. My mother is an expert at dressmaking. My mother is an expert at dressmaking. Bảo vệ. Protect. Protect. Quyền bình đẳng của phụ nữ được pháp luật bảo vệ. The equality of women is protected under law. The equality of women is protected under law. Thử thách. Challenge. Challenge. Thử thách ở phía trước. The challenge is ahead. The challenge is ahead. Nổi tiếng. Famous. Famous. Anh ấy là một nhà thơ nổi tiếng. He's a famous poet. He's a famous poet. Đặt nằm. Lay. Lay. Cô ấy đặt em bé nằm lên giường. She lay the baby on the bed. She lay the baby on the bed. Thông báo. Announce. Announce. Họ thông báo chuyến bay sẽ bị hoãn. They announced that the flight would be delayed. They announced that the flight would be delayed. Gây hại.
harm, harm. Ô nhiễm có thể gây hại cho sinh vật biển. Pollution can harm marine life. Pollution can harm marine life. Đột ngột. Sudden, sudden. Cái chết của anh ấy thật đột ngột. His death was sudden. His death was sudden. Chia ra. Divide, divide. Chia chiếc bánh thành 6 phần bằng nhau. Divide the cake into 6 equal parts. Divide the cake into 6 equal parts. Bên cạnh. Beside, beside. Hãy đến và ngồi bên cạnh tôi. Come and sit beside me. Come and sit beside me. Một, duy nhất. Single, single. Anh ấy là người sống sót duy nhất. He was the single survivor. He was the single survivor. Thả ra. Release, release. Con gấu đó được thả về với tự nhiên. That bear is released into the wild. That bear is released into the wild. Cần thiết. Necessary, necessary. Anh ấy thiếu các kỹ năng cần thiết cho công việc. He lacks the necessary skills for the job. He lacks the necessary skills for the job. Khổng lồ. Huge, huge. Họ đã kiếm được lợi nhuận khổng lồ từ bất động sản. They made huge profits in real estate. They made huge profits in real estate. Mục đích. Purpose, purpose. Mục đích chuyến thăm của bạn là gì? What the purpose of your visit? What the purpose of your visit? Thành công. Success, success. Tự tin là chìa khóa để thành công. Confidence is the key to success. Confidence is the key to success. Yêu cầu. Require, require. Bạn có yêu cầu đặt cọc không? Do you require a deposit? Do you require a deposit? Lý thuyết. Theory, theory. Đây là cơ hội để bạn đưa lý thuyết vào thực hành. This is your chance to put theory into practice. This is your chance to put theory into practice. Chấp nhận. Accept, accept. Cô ấy chấp nhận lời xin lỗi của tôi. She accepted my apology. She accepted my apology. Giữ thăng bằng. Balance, balance. Bạn giữ thăng bằng trên một chân được bao lâu? How long can you balance on one leg? How long can you balance on one leg? Khuyến khích. Encourage, encourage. Cô ấy khuyến khích tôi nộp đơn xin việc. She encouraged me to apply for the job. She encouraged me to apply for the job. Tham dự. Attend, attend. Một số thành viên không thể tham dự. Several members were unable to attend. Several members were unable to attend. Trái ngược. Contrast, contrast. Hành động của anh ấy trái ngược với lời nói.
His actions contrast with his words. His actions contrast with his words. Họa tiết. Pattern. Pattern. Rèm cửa có họa tiết hoa. The curtains had a floral pattern. The curtains had a floral pattern. Quen thuộc. Familiar. Familiar. Con đường này quen thuộc với tôi. This street is familiar to me. This street is familiar to me. Treo. Hang. Hang. Treo áo khoác của bạn trên móc. Hang your coat on the hook. Hang your coat on the hook. Sắp xếp. Arrange. Arrange. Chúng tôi vẫn chưa sắp xếp khi nào gặp nhau. We haven't yet arranged when to meet. We haven't yet arranged when to meet. Vồ lấy. Grab. Grab. Lấy áo khoác của bạn và đi theo tôi. Grab your coat and follow me. Grab your coat and follow me. Cầu hôn. Propose. Propose. Anh ấy cầu hôn tôi. He proposed to me. He proposed to me. Xé. Tear. Tear. Tôi xé một mảnh giấy. I tear off a piece of paper. I tear off a piece of paper. Vẫn còn. Still. Still. Tôi vẫn còn đói. I'm still hungry. I'm still hungry. Tiết kiệm. Save. Save. Chúng ta có thể tiết kiệm thời gian. We can save time. We can save time. Chống lại. Against. Against. Họ bỏ phiếu chống lại đề xuất mới. They vote against the new proposal. They vote against the new proposal. Bãi biển. Beach. Beach. Họ gặp nhau ở bãi biển. They met at the beach. They met at the beach. Đảo. Island. Island. Nó là một đảo hoang. It's a desert island. It's a desert island. Đá. Rock. Rock. Nó cứng như đá. It's as hard as rock. It's as hard as rock. Bước đi. Step. Step. Họ bước ra ban công. They stepped out onto the balcony. They stepped out onto the balcony. Có lẽ. Perhaps. Perhaps. Có lẽ anh ấy đã quên. Perhaps he's forgotten. Perhaps he's forgotten. Vẫy tay. Wave. Wave. Họ vẫy tay chào tạm biệt tôi. They wave farewell to me. They wave farewell to me. Ngăn cản. Prevent. Prevent. Họ đã cố ngăn tôi rời đi. They tried to prevent me leaving. They tried to prevent me leaving. Định danh. Identify. Identify. Hãy nêu danh tính.
Identify yourself. Identify yourself. Thiệt hại. Damage. Damage. Cơn bão không gây thiệt hại nhiều. The storm didn't do much damage. The storm didn't do much damage. Sửa chữa. Fix. Fix. Hôm nay tôi sẽ sửa cái ghế hỏng. I'll fix that broken chair today. I'll fix that broken chair today. Đại dương. Ocean. Ocean. Trước mặt anh là đại dương bao la. Before him lay the vast ocean. Before him lay the vast ocean. Thẳng thắn. Frank. Frank. Hãy thẳng thắn với tôi nhé. Be frank with me. Be frank with me. Khám phá. Discover. Discover. Ai đã khám phá ra nước Mỹ? Who discovered America? Who discovered America? Hương vị. Taste. Taste. Đồ uống để lại một vị đắng trong miệng anh. The drink left a bitter taste in his mouth. The drink left a bitter taste in his mouth. Ném. Throw. Throw. Ném cho tôi quả bóng. Throw me the ball. Throw me the ball. Thường xuyên. Regular. Regular. Ông ấy cần tập thể dục thường xuyên. He needs regular exercise. He needs regular exercise. Thấp kém. Inferior. Inferior. Chúng ta không hề thua kém ai. We are inferior to none. We are inferior to none. Mạch. Pulse. Pulse. Bác sĩ bắt mạch cho tôi. Doctor feels my pulse. Doctor feels my pulse. Chứng tỏ. Prove. Prove. Điều này chứng tỏ tôi đã đúng. This proves I was right. This proves I was right. Phản ứng. React. React. Kali phản ứng với nước. Potassium reacts with water. Potassium reacts with water. Tưởng tượng. Imagine. Imagine. Không có gì là khó tưởng tượng. Nothing is hard to imagine. Nothing is hard to imagine. Ban nhạc. Band. Band. Đó là một ban nhạc nổi tiếng. It's a famous band. It's a famous band. Bậc thầy. Master. Master. Anh ta là một tên trùm gián điệp. He is a master spy. He is a master spy. Bắt gặp. Encounter. Encounter. Tôi thường gặp phải lỗi này. I often encounter this error. I often encounter this error. Làm giả. Forge. Forge. Ai đó đã giả mạo chữ ký của anh ấy. Someone forged his signature. Someone forged his signature. Bị. Suffer. Suffer.
Bạn có bị chứng đau nửa đầu? Do you suffer from migraine? Do you suffer from migraine? Ngớ ngẩn. Silly. Silly. Ngừng hỏi những câu ngớ ngẩn. Stop asking silly questions. Stop asking silly questions. Nhà thơ. Poet. Poet. Ông ấy là nhà thơ yêu thích của tôi. He's my favorite poet. He's my favorite poet. Kỳ diệu. Magical. Magical. Những lời cô ấy nói có tác dụng kỳ diệu với tôi. Her words had a magical effect on me. Her words had a magical effect on me. Tiêu thụ. Consume. Consume. Xe mới của tôi tiêu thụ ít nhiên liệu hơn. My new car consumes less fuel. My new car consumes less fuel. Vẫn chưa. Yet. Yet. Điều tốt nhất vẫn chưa đến. The best was yet to come. The best was yet to come. Rủi ro. Risk. Risk. Bạn phải cân nhắc rủi ro và lợi ích. You have to weigh risks and benefits. You have to weigh risks and benefits. Băng qua. Across. Across. Cô ấy đi bộ băng qua đường. She walked across the road. She walked across the road. Chiều dài. Length. Length. Đo chiều dài đoạn thẳng từ A đến E. Measure the length of the line from A to E. Measure the length of the line from A to E. Cơ hội. Opportunity. Opportunity. Đừng bỏ lỡ cơ hội này. Don't miss this opportunity. Don't miss this opportunity. Cuộc đua. Race. Race. Ai đã thắng cuộc đua? Who won the race? Who won the race? Phản hồi. Respond. Respond. Cô ấy không bao giờ phản hồi lại thư của tôi. She never responded to my letter. She never responded to my letter. Tự hỏi. Wonder. Wonder. Tôi tự hỏi cô ấy là ai? I wonder who she is. I wonder who she is. Cực kỳ. Extreme. Extreme. Họ sống trong cảnh nghèo đói cùng cực. They live in extreme poverty. They live in extreme poverty. Nỗi sợ. Fear. Fear. Cậu bé không hề tỏ ra sợ hãi. The boy showed no fear. The boy showed no fear. Xảy ra. Happen. Happen. Bạn sẽ không thể đoán được những gì đã xảy ra. You'll never guess what's happened. You'll never guess what's happened. Giải thưởng. Prize. Prize. Cô ấy xứng đáng được giải nhất. She deserves first prize. She deserves first prize. Nhận ra. Realize. Realize. Tại sao tôi không nhận ra sớm hơn?
Why don't I realize earlier? Why don't I realize earlier? Sai lầm. Mistake. Mistake. Bạn đang phạm một sai lầm lớn. You are making a big mistake. You are making a big mistake. Quan sát. Observe. Observe. Tôi muốn bạn quan sát tất cả các chi tiết. I want you to observe all the details. I want you to observe all the details. Đặc điểm. Characteristic. Characteristic. Mỗi người đều có một điểm đặc biệt. Everyone has a special characteristic. Everyone has a special characteristic. Hít thở. Breathe. Breathe. Hãy luôn thở bằng mũi. Always breathe through your nose. Always breathe through your nose. Kích thích. Excite. Excite. Bạn nên kích thích các giác quan của bé. You should excite the senses of your baby. You should excite the senses of your baby. May mắn. Fortunate. Fortunate. Chúng tôi may mắn có nhiều đất đai. We are fortunate in having a lot of land. We are fortunate in having a lot of land. Địa hạt. County. County. Texas được chia thành 254 hạt. Texas is divided into 254 counties. Texas is divided into 254 counties. Cái bảng. Board. Board. Giáo viên viết tên cô ấy lên bảng. The teacher write her name up on the board. The teacher write her name up on the board. Quá trình. Process. Process. Tóc bạc là một phần của quá trình lão hóa. Graying hair is part of the aging process. Graying hair is part of the aging process. Thế kỷ. Century. Century. Nó được xây dựng vào thế kỷ 20. It was built in the 20th century. It was built in the 20th century. Có lẽ. Maybe. Maybe. Có lẽ bạn nên nói với cô ấy. Maybe you should tell her. Maybe you should tell her. Sĩ quan. Officer. Officer. Anh ta bị buộc tội tấn công một sĩ quan cảnh sát. He was charged with assaulting a police officer. He was charged with assaulting a police officer. Bằng phẳng. Flat. Flat. Tôi cần bề mặt phẳng để viết. I need a flat surface to write on. I need a flat surface to write on. Từ điển. Dictionary. Dictionary. Tôi không thể tìm thấy từ này trong từ điển. I couldn't find this word in the dictionary. I couldn't find this word in the dictionary. Tồn tại. Exist. Exist. Sự sống có tồn tại trên các hành tinh khác không? Does life exist on other planets? Does life exist on other planets? Cổ xưa. Ancient. Ancient. Đó là một thành phố cổ. It's an ancient city.
It's an ancient city. Buổi hòa nhạc. Concert. Concert. Họ đang tổ chức buổi hòa nhạc để làm từ thiện. They're organizing a concert for charity. They're organizing a concert for charity. Nhà hát. Theater. Theater. Bạn có thích làm việc trong nhà hát? Do you enjoy working in the theater? Do you enjoy working in the theater? Học viện. Academy. Academy. Tôi là sinh viên học viện tài chính. I'm a student of Academy of Finance. I'm a student of Academy of Finance. Tiềm ẩn. Hidden. Hidden. Camera ẩn được sử dụng để cải thiện an ninh. Hidden cameras were used to improve security. Hidden cameras were used to improve security. Giàu có. Wealth. Wealth. Tom không bao giờ phô trương sự giàu có của anh. Tom's never flaunted his wealth. Tom's never flaunted his wealth. Xuất bản. Publish. Publish. Ấn bản đầu tiên được xuất bản vào năm ngoái. The first edition was published last year. The first edition was published last year. Đập. Pound. Pound. Ai đó đang đập cửa. Someone was pounding at the door. Someone was pounding at the door. Quý ông. Gentleman. Gentleman. Anh ấy là một quý ông hoàn hảo. He is a perfect gentleman. He is a perfect gentleman. Manh mối. Clue. Clue. Tên trộm không để lại manh mối nào. The burglar left no clues. The burglar left no clues. Ban đầu. Original. Original. Đất đã được trả lại cho chủ sở hữu ban đầu. The land was returned to its original owner. The land was returned to its original owner. Có sẵn. Available. Available. Đây là phòng duy nhất có sẵn. This is the only room available. This is the only room available. Mức. Level. Level. Kiểm tra mực nước trong bộ tản nhiệt ô tô. Check the water level in the car radiator. Check the water level in the car radiator. Cho dù. Whether. Whether. Tôi sẽ đi, cho dù cô ấy có thích hay không. I'm going, whether she likes it or not. I'm going, whether she likes it or not. Trả lời, phản hồi. Response. Response. Cô ấy không trả lời. She made no response. She made no response. Mùa. Season. Season. Tháng sau là bắt đầu mùa mưa. Next month is the start of the rainy season. Next month is the start of the rainy season. Giải pháp. Solution. Solution. Bạn có giải pháp nào tốt hơn không? Do you have a better solution? Do you have a better solution? Đồi.
hill, hill. Đồi không cao bằng núi. Hills are not as high as mountains. Hills are not as high as mountains. Về phía trước. Forward, forward. Anh ấy tiến lên 2 bước. He took 2 steps forwards. He took 2 steps forwards. Công bằng. Fair, fair. Hình phạt rất công bằng. The punishment was very fair. The punishment was very fair. Chảy. Flow, flow. Dòng nước chảy qua các đường ống. Water flows through the pipes. Water flows through the pipes. Xác định. Determine, determine. Khó xác định nguyên nhân gây bệnh. It is difficult to determine the cause of the illness. It is difficult to determine the cause of the illness. Lãng phí. Waste, waste. Không có thời gian để lãng phí đâu. There's no time to waste. There's no time to waste. Sáng. Bright, bright. Các phòng đều sáng sủa và thoáng mát. The rooms were bright and airy. The rooms were bright and airy. Đánh bại. Beat, beat. Tom luôn đánh bại tôi môn quần vợt. Tom always beats me at tennis. Tom always beats me at tennis. Cảm kích. Appreciate, appreciate. Tôi rất cảm kích lòng tốt của bạn. I appreciate your kindness. I appreciate your kindness. Ăn mừng. Celebrate, celebrate. Chúng tôi có lý do chính đáng để ăn mừng. We had good reason to celebrate. We had good reason to celebrate. Đơn độc. Lone, lone. 9 trong 10 cha mẹ đơn thân là phụ nữ. 9 out of 10 lone parents are women. 9 out of 10 lone parents are women. Biến mất. Disappear, disappear. Chiếc máy bay biến mất sau đám mây. The plane disappeared behind a cloud. The plane disappeared behind a cloud. Vũng nước. Puddle, puddle. Con trai tôi nhảy qua vũng nước. My son leapt over a puddle. My son leapt over a puddle. Cái gì khác? Else, else. Anh ấy còn nói gì nữa không? What else did he say? What else did he say? Giá bán. Price, price. Chúng tôi sẽ phải tăng giá vé. We will have to raise ticket prices. We will have to raise ticket prices. Sản phẩm. Product, product. Sản phẩm này có chứa các loại hạt. This product contains nuts. This product contains nuts. Mục. Item, item. Mỗi mục riêng lẻ có một số. Each individual item has a number. Each individual item has a number. Tài sản. Property,
property. Tòa nhà này là tài sản của chính phủ. This building is government property. This building is government property. Lựa chọn. Select. Select. Vui lòng chọn món quà bạn yêu thích. Please select your favorite gift. Please select your favorite gift. Lời đề nghị. Offer. Offer. Họ từ chối lời đề nghị giúp đỡ của tôi. They refused my offer of assistance. They refused my offer of assistance. Mua. Purchase. Purchase. Cô ấy đã mua một chiếc máy tính mới. She purchased a new computer. She purchased a new computer. Dụng cụ. Tool. Tool. Búa là một dụng cụ đơn giản. A hammer is a simple tool. A hammer is a simple tool. Giới thiệu. Recommend. Recommend. Bạn có thể giới thiệu một nhà hàng ngon không? Can you recommend a good restaurant? Can you recommend a good restaurant? Biểu hiện. Indicate. Indicate. Đó có phải là cái gật đầu biểu hiện bạn đồng ý? Is that nod an indication of your agreement? Is that nod an indication of your agreement? Chính xác. Exact. Exact. Khoảng cách chính xác là 10 mét. The exact distance is 10 meters. The exact distance is 10 meters. Món ăn. Dish. Dish. Tom làm một món ăn tối. Tom makes a supper dish. Tom makes a supper dish. Đối xử. Treat. Treat. Cô cảm thấy bị đối xử bất công. She felt unfairly treated. She felt unfairly treated. Tươi mới. Fresh. Fresh. Nấm không tươi được lâu. Mushrooms don't stay fresh for long. Mushrooms don't stay fresh for long. Trống rỗng, vắng vẻ. Empty. Empty. Đường phố vắng bóng người. The streets were empty of people. The streets were empty of people. Giao tiếp. Communicate. Communicate. Chúng tôi giao tiếp qua một thông dịch viên. We communicated through an interpreter. We communicated through an interpreter. Đám đông. Crowd. Crowd. Đám đông chạy tán loạn. The crowd scattered. The crowd scattered. Tùy theo. Depend. Depend. Còn tùy vào thời tiết. It depend on the weather. It depend on the weather. Tranh cãi. Argue. Argue. Cô ấy luôn tranh cãi với em gái mình. She's always arguing with her sister. She's always arguing with her sister. Tụ họp. Gather. Gather. Những đứa trẻ tụ họp quanh chiếc xe. The kids gathered around the car. The kids gathered around the car. Chính sách.
Policy. Policy. No smoking is company policy. No smoking is company policy. No smoking is company policy. Quốc tế. International. International. Hòn đảo này hiện có một sân bay quốc tế. This island now has an international airport. This island now has an international airport. Tuy nhiên. However. However. Anh ấy cảm thấy mệt mỏi. Tuy nhiên, anh vẫn đi làm. He was feeling tired. However, he went to work. He was feeling tired. However, he went to work. Nhân viên. Staff. Staff. Tôi có 10 nhân viên làm việc cho tôi. I have 10 staff working for me. I have 10 staff working for me. Nước ngoài. Foreign. Foreign. Tôi thích học tiếng nước ngoài. I like learning foreign languages. I like learning foreign languages. Gỗ. Wood. Wood. Khung giường này được làm bằng gỗ anh đào. This bed frame is made of cherry wood. This bed frame is made of cherry wood. Nghi ngờ. Doubt. Doubt. Tôi không nghi ngờ gì về điều đó. I have no doubt about it. I have no doubt about it. Nhắc đến. Mention. Mention. Tôi sẽ không nhắc đến nó nữa. I won't mention it again. I won't mention it again. Khám phá. Explore. Explore. Họ bắt đầu đi khám phá thành phố. They set out to explore the city. They set out to explore the city. Bài phát biểu. Speech. Speech. Tôi đọc một bài phát biểu ở đám cưới của Tom. I give a speech at Tom's wedding. I give a speech at Tom's wedding. Luật sư. Lawyer. Lawyer. Cô đã thuê một luật sư bào chữa. She hired a defense lawyer. She hired a defense lawyer. Về phía. Toward. Toward. Anh ấy đi về phía cô. He walked toward her. He walked toward her. Kết luận. Conclusion. Conclusion. Đây là kết luận chính của báo cáo. This is the report's main conclusion. This is the report's main conclusion. Xương. Bone. Bone. Con chó đang gặm xương. The dog was gnawing at a bone. The dog was gnawing at a bone. Thuyền trưởng. Captain. Captain. Chồng cô từng là thuyền trưởng của một con tàu. Her husband had been a ship's captain. Her husband had been a ship's captain. Còn sống. Alive. Alive. Ông nội tôi vẫn còn sống. My grandfather is still alive. My grandfather is still alive. Vui vẻ. Glad. Glad. Tôi rất vui vì bạn được an toàn.
I'm just glad you're safe. I'm just glad you're safe. Làm phiền. Bother. Bother. Đừng làm phiền tôi khi tôi đang làm việc. Stop bothering me when I'm working. Stop bothering me when I'm working. Sự bất công. Injustice. Injustice. Ta sẽ dùng công lý đáp trả sự bất công. I will answer injustice with justice. I will answer injustice with justice. Xã hội. Social. Social. Nó là một vấn nạn của xã hội. It is a social problem. It is a social problem. Thật. Real. Real. Đó là tóc thật hay tóc giả? Is that real hair or a wig? Is that real hair or a wig? Chiến tranh. War. War. Chiến tranh cướp đi sinh mạng hàng nghìn người. The war has claimed thousands of lives. The war has claimed thousands of lives. Truyền thống. Tradition. Tradition. Tôi mặc trang phục truyền thống. I wear traditional costume. I wear traditional costume. Đã. Already. Already. Tom đã rời đi. Tom had already left. Tom had already left. Cơ bản. Basic. Basic. Tôi rất cần một số thông tin cơ bản. I just need some basic information. I just need some basic information. Một chút. Bit. Bit. Quần này hơi chật. These trousers are a bit tight. These trousers are a bit tight. Thêm. Extra. Extra. Vở kịch sẽ diễn ra thêm một tuần nữa. The play is to run for an extra week. The play is to run for an extra week. Ý kiến. Opinion. Opinion. Tôi không hỏi ý kiến của bạn. I didn't ask for your opinion. I didn't ask for your opinion. Cân nhắc. Consider. Consider. Tôi đang cân nhắc phải làm gì tiếp theo. I am considering what to do next. I am considering what to do next. Bàn thắng. Goal. Goal. Trọng tài không công nhận bàn thắng. The referee disallowed the goal. The referee disallowed the goal. Phản chiếu. Reflect. Reflect. Gương mặt cô ấy phản chiếu trong gương. Her face was reflected in the mirror. Her face was reflected in the mirror. Đánh giá. Regard. Regard. Công việc của cô được đánh giá cao. Her work is highly regarded. Her work is highly regarded. Phục vụ. Serve. Serve. Cô ấy đang phục vụ phía sau quầy. She was serving behind the counter. She was serving behind the counter. Đạt được. Achieve. Achieve. Cuối cùng Tom đã đạt được thành công. Tom had finally achieved success.
Tom had finally achieved success. Thịt. Meat. Meat. Tôi không ăn thịt. I don't eat meat. I don't eat meat. Nói dối. Lie. Lie. Đừng nói dối tôi. Don't lie to me. Don't lie to me. Hủy hoại. Destroy. Destroy. Họ đã tiêu hủy tất cả các bằng chứng. They've destroyed all the evidence. They've destroyed all the evidence. Khuyên nhủ. Advise. Advise. Tôi khuyên bạn nên hết sức thận trọng. I'd advise extreme caution. I'd advise extreme caution. Rau quả. Vegetable. Vegetable. Chúng tôi tự trồng rau. We grow our own vegetables. We grow our own vegetables. Tiếp đãi. Entertain. Entertain. Tôi không thường xuyên đãi khách. I don't entertain very often. I don't entertain very often. Đáng giá. Worth. Worth. Bức tranh này đáng giá bao nhiêu? How much is this painting worth? How much is this painting worth? Đi vào. Enter. Enter. Hãy gõ cửa trước khi bạn đi vào. Knock before you enter. Knock before you enter. Mặc dù. Though. Though. Mặc dù đã muộn, chúng tôi vẫn quyết định đi. Though it was late, we decided to go. Though it was late, we decided to go. Nhiều. Various. Various. Có nhiều cách khác nhau để làm điều này. There are various ways of doing this. There are various ways of doing this. Sau đó. Later. Later. Tôi gặp lại cô ấy vào 3 năm sau. I met her again 3 years later. I met her again 3 years later. Căn cứ vào. Base. Base. Tiểu thuyết này dựa trên sự thật lịch sử. This novel is based on historical facts. This novel is based on historical facts. Sự nghiệp. Career. Career. Cô ấy theo đuổi sự nghiệp diễn xuất. She pursued an acting career. She pursued an acting career. Rời khỏi. Leave. Leave. Tôi rời khỏi nhà bằng cửa sau. I leave the house by the back door. I leave the house by the back door. Xuất sắc. Excellent. Excellent. Cô ấy nói tiếng Anh xuất sắc. She speaks excellent English. She speaks excellent English. Hoạt động. Operation. Operation. Hoạt động của thiết bị này là đơn giản. Operation of this device is simple. Operation of this device is simple. Xuất hiện. Appear. Appear. Tom thình lình xuất hiện ở ngưỡng cửa. Tom suddenly appeared in the doorway.
Tom suddenly appeared in the doorway. Đau. Pain. Pain. Tôi cảm thấy đau nhói ở đầu gối. I felt a sharp pain in my knee. I felt a sharp pain in my knee. Cố gắng. Effort. Effort. Hãy cố gắng đến đúng giờ. Please make an effort to be on time. Please make an effort to be on time. Não. Brain. Brain. Bộ não con người là một cơ quan phức tạp. The human brain is a complex organ. The human brain is a complex organ. Y tá. Nurse. Nurse. Y tá Kim sẽ đến với bạn ngay. Nurse Kim will be with you shortly. Nurse Kim will be with you shortly. Định vị. Locate. Locate. Để tôi thử định vị cô ấy. Let me try to locate her. Let me try to locate her. Anh hùng. Hero. Hero. Bố tôi là người hùng duy nhất của tôi. My dad is my only hero. My dad is my only hero. Nhân viên bán hàng. Clerk. Clerk. Nhân viên bán hàng đã trả lời câu hỏi của tôi. The clerk answered my questions. The clerk answered my questions. Báo. Inform. Inform. Bạn đã báo cảnh sát chưa? Have you informed the police? Have you informed the police? Từ chối. Refuse. Refuse. Anh ấy không dám từ chối. He didn't dare to refuse. He didn't dare to refuse. Vội vã. Hurry. Hurry. Tom vội vã đuổi theo cô ấy. Tom hurried after her. Tom hurried after her. Nguồn an ủi. Comfort. Comfort. Tom là nguồn an ủi lớn cho mẹ anh. Tom's a great comfort to his mother. Tom's a great comfort to his mother. Tiếp xúc. Contact. Contact. Bệnh lây lan qua tiếp xúc. The disease is spread by contact. The disease is spread by contact. Đặt. Set. Set. Cô ấy đặt máy ảnh ở chế độ tự động. She set the camera on automatic. She set the camera on automatic. Khách hàng. Customer. Customer. Bạn là khách hàng thường xuyên của tôi. You are my regular customer. You are my regular customer. Bao gồm. Include. Include. Giá đã bao gồm thuế chưa? Does the price include tax? Does the price include tax? Nhận. Receive. Receive. Bạn đã nhận được thư của tôi chưa? Did you receive my letter? Did you receive my letter? Thật sự. Actual. Actual. Tình hình thật phức tạp hơn. The actual situation was more complicated.
The actual situation was more complicated. Xảy ra. Occur. Occur. Sự cố xảy ra khi nào? When did the incident occur? When did the incident occur? Cái đĩa. Plate. Plate. Đĩa của tôi đã đầy. My plate was already full. My plate was already full. Giao. Deliver. Deliver. Chúng tôi sẽ giao hàng miễn phí. We will deliver free of charge. We will deliver free of charge. Kiếm. Earn. Earn. Làm thế nào để kiếm được nhiều tiền? How to earn much money. How to earn much money. Bí ẩn. Mystery. Mystery. Động cơ của họ vẫn là một bí ẩn. Their motives remain a mystery. Their motives remain a mystery. Quản lý. Manage. Manage. Khách sạn được quản lý bởi hai anh em. The hotel is managed by two brothers. The hotel is managed by two brothers. Cổng. Gate. Gate. Tôi bước vào cổng. I entered the gate. I entered the gate. Phần thưởng. Reward. Reward. Cô ấy xứng đáng với phần thưởng này. She merits this reward. She merits this reward. Ăn trộm. Steal. Steal. Ví của tôi bị trộm mất rồi. My wallet was stolen. My wallet was stolen. Tên trộm. Thief. Thief. Tên trộm đã biến mất với tất cả tiền của tôi. The thief got away with all my money. The thief got away with all my money. Làm ngạc nhiên. Amaze. Amaze. Bạn làm tôi ngạc nhiên. You amaze me. You amaze me. Đối diện. Opposite. Opposite. Họ ngồi đối diện nhau. They sat opposite each other. They sat opposite each other. Sạc pin. Charge. Charge. Tôi cần sạc điện thoại. I need to charge my phone. I need to charge my phone. Trang web. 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 Tom đã lướt web cả buổi sáng. Tom has been surfing the web all morning. Tom has been surfing the web all morning. Thành viên. Member. Member. Anh ấy là một thành viên đội tôi. He is a member of my team. He is a member of my team. Khóa học. Course. Course. Tôi đã đăng ký một khóa học 2 tuần. I enrolled in a 2-week course. I enrolled in a 2-week course. An toàn. Safety. Safety. Những người tị nạn đã đến được nơi an toàn. The refugees reached a place of safety. The refugees reached a place of safety. Âm thanh. Sound.
Sound. Âm thanh truyền đi chậm hơn ánh sáng. Sound travels more slowly than light. Sound travels more slowly than light. Giảm bớt. Lower. Lower. Nó được sử dụng để hạ huyết áp. It is used to lower blood pressure. It is used to lower blood pressure. Phía sau. Behind. Behind. Theo sát phía sau tôi. Stay close behind me. Stay close behind me. Trận đấu. Match. Match. Chúng tôi đã thua trận đấu. We lost the match. We lost the match. Gỡ bỏ. Remove. Remove. Đó là cách tốt nhất để loại bỏ vết bẩn. It's the best way to remove stains. It's the best way to remove stains. Nâng cao. Advanced. Advanced. Chúng tôi đang tham gia khóa học nâng cao. We are taking the advanced course. We are taking the advanced course. Tâm thần. Mental. Mental. Cô ấy có tiền sử về các vấn đề tâm thần. She had a history of mental problems. She had a history of mental problems. Hành vi. Behavior. Behavior. Điều ưu tiên là khen thưởng hành vi tốt. It is important to reward good behavior. It is important to reward good behavior. Hành khách. Passenger. Passenger. Xe buýt dừng lại để cho hành khách xuống. The bus stopped to let its passengers off. The bus stopped to let its passengers off. Bắn. Shoot. Shoot. Anh ấy bắn một mũi tên. He shoots an arrow. He shoots an arrow. Tính cách. Personality. Personality. Vợ anh ấy là người có cá tính mạnh. His wife has a strong personality. His wife has a strong personality. Cây sào, cây cọc. Pole. Pole. Các cọc lều được làm bằng nhôm. The tent poles are made of aluminium. The tent poles are made of aluminium. Bài thơ. Poem. Poem. Cô ấy đọc to bài thơ. She read the poem aloud. She read the poem aloud. Bơi. Swim. Swim. Tôi không biết bơi. I can't swim. I can't swim. Vận động viên. Athlete. Athlete. Các vận động viên đang tập luyện cho Thế vận hội. The athletes are training for the Olympics. The athletes are training for the Olympics. Trung bình. Average. Average. Tỷ lệ thanh toán là trên trung bình. Rates of pay are above average. Rates of pay are above average. Ủng hộ. Support. Support. Anh ấy ủng hộ việc cắt giảm thuế. He supports the tax cuts. He supports the tax cuts. Công cộng.
Public. Public. Đây có phải là bãi biển công cộng không? Is this a public beach? Is this a public beach? Dẫn, dắt. Guide. Guide. Cô ấy dẫn chúng tôi đi qua khu rừng. She guided us through the woods. She guided us through the woods. Sự kiện. Event. Event. Họ tài trợ cho các sự kiện cộng đồng. They sponsored the community events. They sponsored the community events. Áp lực. Pressure. Pressure. Áp lực công việc ngày càng cao. The work pressure is increasing. The work pressure is increasing. Duy trì. Sustain. Sustain. Nước duy trì sự sống. Water sustains life. Water sustains life. Khiêm tốn. Humble. Humble. Hãy tự tin, nhưng khiêm tốn. Be confident, but humble. Be confident, but humble. Sao nhãng. Neglect. Neglect. Đừng sao nhãng việc học hành. Don't neglect your studies. Don't neglect your studies. Chiếm. Occupy. Occupy. Chiếc giường chiếm gần hết căn phòng. The bed occupied most of the room. The bed occupied most of the room. Chọc ghẹo. Tease. Tease. Có ai chọc ghẹo bạn không? Does anybody tease you? Does anybody tease you? Khăng khăng. Persist. Persist. Anh ta khăng khăng đeo cái cà vạt đó. He persists in wearing that tie. He persists in wearing that tie. Việc vặt. Chore. Chore. Đó chỉ là việc vặt. It's such a chore. It's such a chore. Xúc phạm. Offend. Offend. Tôi không xúc phạm đến ai cả. I do not offend anyone. I do not offend anyone. Sự nhục nhã. Disgrace. Disgrace. Anh ta là một nỗi nhục của gia đình. He is a disgrace to his family. He is a disgrace to his family. Chọc tức. Irritate. Irritate. Đừng chọc tức họ. You don't irritate them. You don't irritate them. Xe trượt tuyết. Sled. Sled. Tôi đi xe trượt tuyết xuống đồi. I went down a hill on a sled. I went down a hill on a sled. Sự thỏa thuận. Compact. Compact. Họ đã đạt được một thỏa thuận chung. They reached a general compact. They reached a general compact. Thời gian rỗi. Leisure. Leisure. Nhàn cư vi bất thiện. Leisure makes for vice. Leisure makes for vice. Đam mê. Passion. Passion. Anh ấy là một người đam mê ẩm thực. He's a man of cuisine passions. He's a man of cuisine passions.
Nhật thực. Eclipse. Eclipse. Tôi đã thấy nhật thực năm ngoái. I saw the solar eclipse last year. I saw the solar eclipse last year. Len. Wool. Wool. Nó được làm bằng len. It is made of wool. It is made of wool. Gia vị. Spice. Spice. Ớt là loại gia vị cay nồng. Chili is a pungent spice. Chili is a pungent spice. Nàng tiên. Fairy. Fairy. Em là cô gái hay nàng tiên? You are a girl or a fairy. You are a girl or a fairy. Cái gối. Pillow. Pillow. Cái gối rất êm. The pillow is very soft. The pillow is very soft. Xa xôi. Distant. Distant. Em thấy gì nơi chân trời xa? What do you see at the distant horizon? What do you see at the distant horizon? Nhúng. Dip. Dip. Hãy nhúng tôm vào bột. Dip the shrimp in batter. Dip the shrimp in batter. Nở hoa. Bloom. Bloom. Hoa nở vào mùa xuân. Flowers bloom in spring. Flowers bloom in spring. Làm tỉnh táo. Refresh. Refresh. Bạn nên tắm nước nóng cho tỉnh người lại. You should refresh yourself with a hot bath. You should refresh yourself with a hot bath. Món tráng miệng. Dessert. Dessert. Hãy cho tôi một món tráng miệng. Take me a dessert. Take me a dessert. Nhân loại. Mankind. Mankind. Nền văn minh của nhân loại thật vĩ đại. The civilization of mankind is great. The civilization of mankind is great. Cái còi. Whistle. Whistle. Anh ấy lại dùng còi. He's using whistle again. He's using whistle again. Hắt hơi. Sneeze. Sneeze. Tôi hắt hơi liên tục. I sneeze all the time. I sneeze all the time. Duyên dáng. Grace. Grace. Cô ấy nói chuyện có duyên. She speaks with grace. She speaks with grace. Sâu, mục. Decay. Decay. Tôi bị sâu răng. I have tooth decay. I have tooth decay. Xoăn. Curl. Curl. Tóc bạn xoăn tự nhiên à? Does your hair curl naturally? Does your hair curl naturally? Cải trang. Disguise. Disguise. Anh cải trang thành người đi buôn. He disguised himself as a merchant. He disguised himself as a merchant. Xuất bản. Publication. Publication. Nó đang được xem xét để xuất bản. It is being considered for publication.
It is being considered for publication. Mũ trùm đầu. Hood. Hood. Tôi kéo mũ trùm đầu lên. I pulled my hood up. I pulled my hood up. Nghĩa trang. Cemetery. Cemetery. Họ an táng anh ở nghĩa trang đó. They interred him in that cemetery. They interred him in that cemetery. Trong thời gian ngắn. Shortly. Shortly. Tôi sẽ quay lại ngay. I'll be back shortly. I'll be back shortly. Ác độc. Wicked. Wicked. Ông ta là một người độc ác. He is a wicked person. He is a wicked person. Cướp biển. Pirate. Pirate. Anh ta là một tên cướp biển nguy hiểm. He is a dangerous pirate. He is a dangerous pirate. Nguyền rủa. Curse. Curse. Cô ta đã bị nguyền rủa. She was under a curse. She was under a curse. Bộ xương. Skeleton. Skeleton. Đây là bộ xương cá voi. This is a whale skeleton. This is a whale skeleton. Sợ hãi. Scare. Scare. Các kỳ thi làm tôi sợ. Examinations make me scare. Examinations make me scare. Rùng mình. Thrill. Thrill. Họ rùng mình vì sợ hãi. They got thrill of fear. They got thrill of fear. Đèn pin. Flashlight. Flashlight. Tôi có một chiếc đèn pin thu nhỏ. I have a miniature flashlight. I have a miniature flashlight. Làm hư. Rot. Rot. Kẹo sẽ làm hư răng của bạn. Candy will rot your teeth. Candy will rot your teeth. Câu đố. Riddle. Riddle. Ai giải được câu đố này? Who can solve this riddle? Who can solve this riddle? Cư dân. Inhabitant. Inhabitant. Ông là cư dân lớn tuổi nhất làng này. He is the oldest inhabitant of the village. He is the oldest inhabitant of the village. Nuôi dưỡng. Nourish. Nourish. Vitamin nuôi dưỡng cơ thể. Vitamins nourish the body. Vitamins nourish the body. Chiều hư. Spoil. Spoil. Cô ấy chiều hư con mình. She spoils her children. She spoils her children. Chết đói. Starve. Starve. Tôi đói lắm rồi. I'm starving. I'm starving. Làm quen. Acquaint. Acquaint. Cô ấy cố gắng làm quen với công việc mới. She tried to acquaint herself with the new job. She tried to acquaint herself with the new job. Lệnh báo động. Alert. Alert.
Họ đã phát lệnh báo động. They gave the alert. They gave the alert. Quận. District. District. Cầu chữ Y ở quận 8. Y-shaped bridge is in District 8. Y-shaped bridge is in District 8. Bản tin. Bulletin. Bulletin. Bản tin không còn được in nữa. The bulletin is no longer printed. The bulletin is no longer printed. Phát tin. Broadcast. Broadcast. Hôm nay họ có thể phát tin tức. Today they can broadcast the news. Today they can broadcast the news. An ủi. Console. Console. Tôi chỉ có thể an ủi cô ấy. I only can console her. I only can console her. Thượng nghị sĩ. Senator. Senator. Họ sẽ đãi tiệc cho các thượng nghị sĩ. They will give a banquet for senator. They will give a banquet for senator. Vỗ nhẹ. Tap. Tap. Tom vỗ nhẹ vào vai cô ấy. Tom tapped her gently on the shoulder. Tom tapped her gently on the shoulder. Thi hành. Execute. Execute. Tôi phải thi hành lệnh của sếp. I have to execute my boss commands. I have to execute my boss commands. To lớn. Tremendous. Tremendous. Đó là một thành công to lớn. That was a tremendous success. That was a tremendous success. Con sâu. Worm. Worm. Đó là một con sâu khổng lồ. It's a giant worm. It's a giant worm. Khuấy. Stir. Stir. Khuấy đều nước trà trước khi uống. Stir tea evenly before use. Stir tea evenly before use. Ngăn kéo. Drawer. Drawer. Hãy bỏ nó vào trong ngăn kéo. Put it in drawer. Put it in drawer. Đâm sầm vào. Bump. Bump. Anh ấy đâm sầm vào cửa. He bumped against the door. He bumped against the door. Tủ để đồ. Closet. Closet. Treo đồ của bạn vào tủ đi. Hang up your suit in the closet. Hang up your suit in the closet. Bên dưới. Underneath. Underneath. Đồng xu lăn bên dưới cây đàn piano. The coin rolled underneath the piano. The coin rolled underneath the piano. Sự hiểu biết. Grasp. Grasp. Nó nằm ngoài tầm hiểu biết của tôi. It's beyond my grasp. It's beyond my grasp. Chặt, chẻ. Chop. Chop. Chẻ nhỏ củi. Chop the wood small. Chop the wood small. Ở phía sau. Rear. Rear. Khu vườn ở phía sau ngôi nhà. The garden is at the rear of the house.
The garden is at the rear of the house. Chịu đựng. Endure. Endure. Tại sao con người phải chịu đựng đau khổ? Why must people endure suffering? Why must people endure suffering? Vịnh. Bay. Bay. Những vách đá bao quanh vịnh. The cliffs are covered the bay. The cliffs are covered the bay. Lẫn nhau. Mutual. Mutual. Họ nghi ngờ lẫn nhau. They have mutual suspicion. They have mutual suspicion. Thị trưởng. Mayor. Mayor. Ngài thị trưởng đọc bài diễn văn. The mayor gave a speech. The mayor gave a speech. Phàn nàn. Complaint. Complaint. Tôi không có lý do gì để phàn nàn. I've no cause for complaint. I've no cause for complaint. Khôi phục. Restore. Restore. Tôi dần hồi phục sức khỏe. I gradually restore my health. I gradually restore my health. Rực rỡ. Brilliant. Brilliant. Viên kim cương thật lấp lánh. What a brilliant diamond. What a brilliant diamond. Đường chân trời. Horizon. Horizon. Mặt trời đã lặn xuống dưới đường chân trời. The sun sank below the horizon. The sun sank below the horizon. Điếc. Deaf. Deaf. Tôi đâu có điếc. I'm not deaf. I'm not deaf. Cuộc thám hiểm. Expedition. Expedition. Anh ta là người dẫn đầu cuộc thám hiểm. He was the leader of an expedition. He was the leader of an expedition. Trung thành. Loyal. Loyal. Chó trung thành hơn mèo. Dogs is more loyal than cats. Dogs is more loyal than cats. Cái cằm. Chin. Chin. Có cái mụn trên cằm bạn kìa. There is a pimple on your chin. There is a pimple on your chin. Nơi ẩn náu. Refuge. Refuge. Thật khó để tìm nơi ẩn náu trên đường này. It's hard to seek refuge on this street. It's hard to seek refuge on this street. Sủa. Bark. Bark. Con chó sủa cả đêm. The dog barked all night. The dog barked all night. Thoa, xoa. Rub. Rub. Cô ấy thoa kem lên lưng. She rubbed the cream on her back. She rubbed the cream on her back. Đầy tham vọng. Ambitious. Ambitious. Bạn là một người đầy tham vọng. You are an ambitious man. You are an ambitious man. Nhiệt tình. Enthusiastic. Enthusiastic. Tom có vẻ rất nhiệt tình. Tom seems very enthusiastic. Tom seems very enthusiastic. Từ bỏ.
Abandon. Abandon. Tôi sẽ không từ bỏ hy vọng. I won't abandon hope. I won't abandon hope. Thừa cân. Overweight. Overweight. Anh ấy thừa cân ít nhất 10 pound. He's at least 10 pounds overweight. He's at least 10 pounds overweight. Bác sĩ thú y. Veterinarian. Veterinarian. Tôi muốn trở thành một bác sĩ thú y. I want to become a veterinarian. I want to become a veterinarian. Ý nghĩa, nghĩa. Since. Since. Những câu này không có ý nghĩa gì cả. These sentences do not make sense. These sentences do not make sense. Hương thơm. Scent. Scent. Những bông hoa này không có mùi hương. These flowers have no scent. These flowers have no scent. Đoán trước. Anticipate. Anticipate. Thời gian đến dự kiến của họ là 5 giờ chiều. Their anticipated arrival time is 5 p.m. Their anticipated arrival time is 5 p.m. Quăng, thảy. Toss. Toss. Anh ấy tung đồng xu. He tossed the coin. He tossed the coin. Cố ý. Deliberate. Deliberate. Vậy là cố ý khiêu khích đấy nhé. It's deliberate provocation. It's deliberate provocation. Dẻ. Rag. Rag. Tôi giữ những miếng dẻ này để lau xe. I keep these rags for cleaning the car. I keep these rags for cleaning the car. Phát nổ. Explode. Explode. Pháo hoa nổ trên tay cậu ấy. The firework exploded in his hand. The firework exploded in his hand. Hòa tan. Dissolve. Dissolve. Muối hòa tan trong nước. Salt dissolves in water. Salt dissolves in water. Buộc chặt. Fasten. Fasten. Hãy thắt dây an toàn. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Vi trùng. Germ. Germ. Chất khử trùng giết chết vi trùng. Disinfectant kills germs. Disinfectant kills germs. Rải. Scatter. Scatter. Họ rải tro cốt của anh ấy trên biển. They scattered his ashes at sea. They scattered his ashes at sea. Hải cảng. Port. Port. Đây là một hải cảng lớn. This is a major port. This is a major port. Hải cảng. Harbor. Harbor. Anh ấy có một ngôi nhà gần bến cảng. He has a house down by the harbor. He has a house down by the harbor. Thờ cúng. Worship. Worship. Chúng ta cần một nơi để thờ cúng. We need a place to worship. We need a place to worship. Ác quỷ.
devil, devil. Thiên thần và ác quỷ. Angel and devil, angel and devil. Tàu. Vessel, vessel. Sóng lớn ập vào tàu. Huge waves swamped the vessel. Huge waves swamped the vessel. Đài phun nước. Fountain, fountain. Tôi ném đồng xu vào đài phun nước. I throwed a coin into the fountain. I throwed a coin into the fountain. Cảnh sát trưởng. Sheriff, sheriff. Ông ấy được bầu làm cảnh sát trưởng. He was elected sheriff. He was elected sheriff. Vị đắng. Bitter, bitter. Đồ uống có vị đắng. The drink tasted bitter. The drink tasted bitter. Thi hành. Enforce, enforce. Các quy tắc đã được thi hành nghiêm ngặt. The rules were strictly enforced. The rules were strictly enforced. Chảy mồ hôi. Sweat, sweat. Anh đổ mồ hôi đầm đìa. He was sweating profusely. He was sweating profusely. Hành trình. Voyage, voyage. Họ bắt đầu hành trình vòng quanh thế giới. They set off on their voyage around the world. They set off on their voyage around the world. Trên máy bay, trên tàu. Aboard, aboard. Họ chào đón chúng tôi trên máy bay. They welcomed us aboard. They welcomed us aboard. Trôi dạt. Drift, drift. Mây trôi ngang trời. Clouds drifted across the sky. Clouds drifted across the sky. Triệu phú. Millionaire, millionaire. Cô ấy là một triệu phú. She's a millionaire. She's a millionaire. Thống nhất. Unify, unify. Ông mong thống nhất đất nước. He hopes to unify the country. He hopes to unify the country. Cư ngụ. Inhabit, inhabit. Nhiều loài động vật sống trong rừng. Many animals inhabit forests. Many animals inhabit forests. Giật mình. Startle, startle. Tôi không có ý làm bạn giật mình. I didn't mean to startle you. I didn't mean to startle you. Liên kết. Bond, bond. Chúng tôi bắt đầu gắn bó với nhau. We begin to bond together. We begin to bond together. To lớn, đồ sộ. Massive, massive. Ngôi nhà của họ rất đồ sộ. Their house is massive. Their house is massive. Ưu tiên. Priority, priority. Giáo dục là ưu tiên hàng đầu. Education is a top priority. Education is a top priority. Sang trọng. Luxury, luxury. Anh ấy sống trong khách sạn sang trọng.
He lives in luxury hotel. He lives in luxury hotel. Vương miện. Crown. Crown. Nhà vua đội vương miện vàng. The king wore a gold crown. The king wore a gold crown. Chất xơ. Fiber. Fiber. Trái cây sấy khô đặc biệt giàu chất xơ. Dried fruits are especially high in fiber. Dried fruits are especially high in fiber. Khởi hành. Departure. Departure. Anh ấy khởi hành vội vã. He made a hasty departure. He made a hasty departure. Đầu bếp. Chef. Chef. Em gái tôi là một đầu bếp. My sister is a chef. My sister is a chef. Cam đoan. Assure. Assure. Tôi có thể cam đoan với bạn. I can assure you. I can assure you. Hoảng loạn. Panic. Panic. Họ đang trong tình trạng hoảng loạn. They were in a state of panic. They were in a state of panic. Kinh khủng. Horrible. Horrible. Anh tỉnh dậy sau cơn ác mộng kinh hoàng. He woke from a horrible nightmare. He woke from a horrible nightmare. Hoàng đế. Emperor. Emperor. Đó là lăng mộ của Hoàng đế Trung Quốc. It is the tomb of the Emperor of China. It is the tomb of the Emperor of China. Thực tập sinh. Apprentice. Apprentice. Anh ấy là thợ sửa ống nước thực tập. He is a plumber's apprentice. He is a plumber's apprentice. Áo choàng. Robe. Robe. Các thẩm phán mặc áo choàng đen. Judges wear black robes. Judges wear black robes. Băng bó. Bandage. Bandage. Bạn nên băng vết thương này lại. You should bandage this wound. You should bandage this wound. Siêng năng. Diligent. Diligent. Tom là một học sinh siêng năng. Tom is a diligent student. Tom is a diligent student. Bất lịch sự. Impolite. Impolite. Thật bất lịch sự khi chỉ tay vào người khác. It is impolite to point at people. It is impolite to point at people. Quỳ gối. Kneel. Kneel. Tom quỳ trước bàn thờ và cầu nguyện. Tom knelt in front of the altar and prayed. Tom knelt in front of the altar and prayed. Trách mắng. Scold. Scold. Mẹ mắng tôi làm vỡ cái bình hoa. My mom scolded me for breaking the vase. My mom scolded me for breaking the vase. Chương trình. Scheme. Scheme. Đó là một chương trình đào tạo cho những bạn trẻ. It is a training scheme for young people. It is a training scheme for young people. Trộm cắp. Theft. Theft. Anh ta phạm tội trộm cắp.
He committed theft. He committed theft. Việc thường làm. Routine. Routine. Thể dục là một phần thời gian biểu của tôi. Exercise has become part of my daily routine. Exercise has become part of my daily routine. Đường kính. Diameter. Diameter. Chiếc gương có đường kính 20 cm. The mirror is 20 centimeters in diameter. The mirror is 20 centimeters in diameter. Mảnh mai. Slim. Slim. Cô ấy có thân hình mảnh mai đáng yêu. She has a lovely slim figure. She has a lovely slim figure. Mùa gặt. Harvest. Harvest. Nông dân năm nay được mùa. Farmers had a good harvest this year. Farmers had a good harvest this year. Chín. Ripe. Ripe. Trái cây được hái trước khi chín. The fruit is picked before it turns ripe. The fruit is picked before it turns ripe. Hạt. Nut. Nut. Tôi bị dị ứng với các loại hạt. I'm allergic to nuts. I'm allergic to nuts. Vui vẻ. Merry. Merry. Chúc Giáng sinh vui vẻ. Have a Merry Christmas. Have a Merry Christmas. Ban phước. Bless. Bless. Chúa phù hộ bạn. God bless for you. God bless for you. Khai thác. Exploit. Exploit. Chúng ta phải khai thác các nguồn lực. We must exploit the resources. We must exploit the resources. Bếp. Stove. Stove. Đừng quên tắt bếp. Don't forget to turn off the stove. Don't forget to turn off the stove. Nướng, quay. Roast. Roast. Họ ăn gà nướng cho bữa tối. They ate roast chicken for dinner. They ate roast chicken for dinner. Ngũ cốc. Cereal. Cereal. Bạn muốn ngũ cốc hay trứng? Do you want cereal or eggs? Do you want cereal or eggs? Vui vẻ. Cheerful. Cheerful. Cô ấy vui vẻ và tràn đầy năng lượng. She is cheerful and full of energy. She is cheerful and full of energy. Nạn đói. Famine. Famine. Nhiều người đang đương đầu với nạn đói. Many people are now facing famine. Many people are now facing famine. Việc. Affair. Affair. Hãy lo việc của bạn đi đã. Mind your own affair. Mind your own affair. Hâm nóng lại. Reheat. Reheat. Hâm nóng chúng lại trong lò vi sóng. Reheat them in the microwave oven. Reheat them in the microwave oven. Xỉu, ngất. Faint. Faint. Cô ấy gần như ngất đi vì sốc. She almost fainted with shock.
She almost fainted with shock. Nhuộm. Dye. Dye. Cô ấy nhuộm tóc vàng. She dyed her hair blonde. She dyed her hair blonde. Dần dần. Gradually. Gradually. Cô ấy dần tự tin hơn. She gradually grew more confident. She gradually grew more confident. Nhìn chằm chằm. Stare. Stare. Cô ấy nhìn chằm chằm khuôn mặt mình trong gương. She stared at her face in the mirror. She stared at her face in the mirror. Chữa khỏi. Cure. Cure. Cô ấy đã khỏi bệnh một cách thần kỳ. She was miraculously cured. She was miraculously cured. Một cách tự nhiên. Naturally. Naturally. Cô ấy đẹp một cách tự nhiên. She was naturally beautiful. She was naturally beautiful. Triệu chứng. Symptom. Symptom. Các triệu chứng bao gồm ho và sốt. Symptoms include cough and fever. Symptoms include cough and fever. Bụi bặm. Dusty. Dusty. Cái đèn bàn đó bụi bẩn quá. That table lamp is so dusty. That table lamp is so dusty. Cấy, ghép. Transplant. Transplant. Cậu bé được ghép gan. The boy had a liver transplant. The boy had a liver transplant. Sản phẩm bơ sữa. Dairy. Dairy. Bác sĩ bảo tôi ăn ít các sản phẩm bơ sữa. The doctor told me to eat less dairy. The doctor told me to eat less dairy. Làm ngập lụt. Flood. Flood. Sàn nhà bếp ngập trong nước. The kitchen floor was flooded with water. The kitchen floor was flooded with water. Buồn nôn. Nausea. Nausea. Cơn buồn nôn đã đi qua. The nausea had passed. The nausea had passed. Truyền đạt. Transmit. Transmit. Các dây thần kinh truyền cảm giác đau. The nerves transmit pain. The nerves transmit pain. Động vật có vú. Mammal. Mammal. Động vật có vú biết bay duy nhất là dơi. The only flying mammal is the bat. The only flying mammal is the bat. Mắc kẹt. Stuck. Stuck. Các bánh xe bị mắc kẹt trong bùn. The wheels were stuck in the mud. The wheels were stuck in the mud. Tiếng gõ cửa. Knock. Knock. Có tiếng gõ cửa. There was a knock on the door. There was a knock on the door. Sống, thô. Raw. Raw. Những con cá này thường được ăn sống. These fish are often eaten raw. These fish are often eaten raw. Có thể tháo rời. Removable. Removable. Áo khoác này có cổ áo có thể tháo rời.
This jacket has a removable collar. This jacket has a removable collar. Mặn. Salty. Salty. Nước sốt này quá mặn đối với tôi. This sauce is too salty for me. This sauce is too salty for me. Chua. Sour. Sour. Nước sốt này chua quá. This sauce tasted very sour. This sauce tasted very sour. Ngon. Tasty. Tasty. Món súp này rất ngon. This soup is very tasty. This soup is very tasty. Khoan lỗ. Drill. Drill. Tom đã khoan một cái lỗ trên tường. Tom drilled a hole in the wall. Tom drilled a hole in the wall. Kinh ngạc. Amazing. Amazing. Tom có một bộ não tuyệt vời. Tom has an amazing brain. Tom has an amazing brain. Cạo râu. Shave. Shave. Tom phải cạo râu 2 lần một tuần. Tom has to shave twice a week. Tom has to shave twice a week. Bó hoa. Bouquet. Bouquet. Tom đã gửi cho tôi một bó hoa hồng. Tom sent me a bouquet of roses. Tom sent me a bouquet of roses. Cơ bắp. Muscular. Muscular. Tom cơ bắp và khỏe mạnh. Tom's muscular and well built. Tom's muscular and well built. Thở. Breathe. Breathe. Cố gắng hít thở bằng mũi. Try to breathe through your nose. Try to breathe through your nose. Gọi tên, đặt tên. Name. Name. Chúng tôi đặt tên cho đứa bé là Tom. We named the baby Tom. We named the baby Tom. Thịt bò khô. Jerky. Jerky. Khô bò cay của bạn rất ngon. Your spicy beef jerky was delicious. Your spicy beef jerky was delicious. Ngăn nắp. Tidy. Tidy. Ngôi nhà của chúng tôi gọn gàng và ngăn nắp. Our house is neat and tidy. Our house is neat and tidy. Sự riêng tư. Privacy. Privacy. Tôi tôn trọng sự riêng tư của bạn. I respect your privacy. I respect your privacy. Công bằng. Justice. Justice. Pháp luật dựa trên các nguyên tắc công bằng. Laws based on the principles of justice. Laws based on the principles of justice. Tiệm thuốc. Pharmacy. Pharmacy. Anh ấy làm việc trong một tiệm thuốc. He works in a pharmacy. He works in a pharmacy. Tự do. Liberty. Liberty. Cô ấy có nguy cơ bị mất tự do. She is in danger of losing her liberty. She is in danger of losing her liberty. Văn học. Literary. Literary. Ông ấy là một nhà phê bình văn học.
He is a literary critic. He is a literary critic. Viên thuốc. Pill. Pill. Uống 3 viên mỗi ngày sau bữa ăn. Take 3 pills daily after meals. Take 3 pills daily after meals. Bồi thẩm đoàn. Jury. Jury. Chỉ có một phụ nữ trong bồi thẩm đoàn. There was only one woman on the jury. There was only one woman on the jury. Nghề làm báo. Journalism. Journalism. Nghề làm báo có nhiều khó khăn. Journalism has a lot of difficulties. Journalism has a lot of difficulties. Hình phạt. Punishment. Punishment. Hình phạt cho hành vi trộm cắp là gì? What is the punishment for theft? What is the punishment for theft? Lát cắt. Slice. Slice. Cắt thịt thành lát mỏng. Cut the meat into thin slices. Cut the meat into thin slices. Rơm rạ. Straw. Straw. Con chuột trốn trong đống rơm. The rat hid in the straw. The rat hid in the straw. Hợp lý. Sensible. Sensible. Lời khuyên đó nghe có vẻ hợp lý. That advice sounds sensible enough. That advice sounds sensible enough. Nỗi buồn. Sorrow. Sorrow. Tôi không thể che giấu nỗi buồn của tôi. I couldn't hide my sorrow. I couldn't hide my sorrow. Sưng lên. Swell. Swell. Bàn chân cô ấy sưng lên. Her feet swelled up. Her feet swelled up. Khen ngợi. Compliment. Compliment. Cảm ơn lời khen của bạn. Thanks for your compliment. Thanks for your compliment. Năng khiếu. Aptitude. Aptitude. Con trai tôi không có năng khiếu thể thao. My son has no aptitude for sports. My son has no aptitude for sports. Cản trở. Hinder. Hinder. Đừng cản trở công việc của tôi. Don't hinder me in my work. Don't hinder me in my work. Cho là. Presume. Presume. Tôi cho là bạn bị cảm lạnh. I presumed you had a cold. I presumed you had a cold. Hãng. Agency. Agency. Cô ấy làm việc cho một hãng quảng cáo. She works for an advertising agency. She works for an advertising agency. Điều hướng. Navigate. Navigate. Tôi sẽ lái xe, và bạn có thể chỉ đường. I'll drive, and you can navigate. I'll drive, and you can navigate. Tro. Ash. Ash. Chúng tôi dọn sạch tro ra khỏi lò sưởi. We cleaned the ashes out of the fireplace. We cleaned the ashes out of the fireplace. Số phận. Fate. Fate.
Chúng ta muốn tự quyết định số phận. We want to decide our own fate. We want to decide our own fate. Dốc. Slope. Slope. Thị trấn được xây dựng trên sườn dốc. The town is built on a slope. The town is built on a slope. Lấy lại. Retrieve. Retrieve. Tôi không thể lấy lại dữ liệu bị mất. I was unable to retrieve the lost data. I was unable to retrieve the lost data. Phần còn lại. Remainder. Remainder. Tôi đưa phần bánh còn lại cho con chó. I give the remainder of my cake to the dog. I give the remainder of my cake to the dog. Sự đồng cảm. Sympathy. Sympathy. Tôi rất thông cảm với cô ấy. I feel great sympathy for her. I feel great sympathy for her. Không sâu. Shallow. Shallow. Chúng tôi lội qua một con sông cạn. We waded through a shallow river. We waded through a shallow river. Bỏ qua. Dismiss. Dismiss. Cô ấy bác bỏ lập luận của họ. She dismissed their arguments. She dismissed their arguments. Sự yêu mến. Affection. Affection. Anh ấy rất yêu mến em gái mình. He felt great affection for his sister. He felt great affection for his sister. Khổ sở. Miserable. Miserable. Tôi đã trải qua một cuối tuần khốn khổ. I spent a miserable weekend. I spent a miserable weekend. Đi lang thang. Wander. Wander. Họ đang đi lang thang ngoài phố. They are wandering about the streets. They are wandering about the streets. Giam. Confine. Confine. Con chó bị giam trong một cái chuồng lớn. The dog was confined in a large pen. The dog was confined in a large pen. Phun trào. Erupt. Erupt. Núi lửa có thể phun trào bất cứ lúc nào. The volcano could erupt at any time. The volcano could erupt at any time. Bắt nguồn. Originate. Originate. Từ này có nguồn gốc từ một thuật ngữ tiếp thị. This word originated as a marketing term. This word originated as a marketing term. Mê tín, dị đoan. Superstition. Superstition. Đó là điều mê tín có từ xa xưa. That's a superstition from long ago. That's a superstition from long ago. Rung. Vibrate. Vibrate. Giọng anh ấy rung lên vì tức giận. His voice vibrated with anger. His voice vibrated with anger. Nhịp. Span. Span. Một cây cầu 4 nhịp bắc qua sông. A bridge of 4 spans crosses the river. A bridge of 4 spans crosses the river. Cuộc cách mạng. Revolution. Revolution. Nó đã tạo ra cuộc cách mạng trong y học.
It produced a revolution in medicine. It produced a revolution in medicine. Chóp, đỉnh. Summit. Summit. Cuối cùng chúng tôi đã đến đỉnh. We finally arrived at the summit. We finally arrived at the summit. Sản lượng. Yield. Yield. Sản lượng năm nay khá thấp. Yields are quite poor this year. Yields are quite poor this year. Độc lập. Independence. Independence. Hôm nay là ngày lễ độc lập của chúng tôi. Today is our Independence Day. Today is our Independence Day. Đoàn quân. Troop. Troop. Đoàn quân tiến vào thành phố. The troops advanced on the city. The troops advanced on the city. Hiệp sĩ. Knight. Knight. Anh ấy là một hiệp sĩ. He is a knight. He is a knight. Ngọn lửa. Flame. Flame. Gió thổi bùng ngọn lửa. Winds fan the flames. Winds fan the flames. Chiến binh. Warrior. Warrior. Cô ấy xem mình như một chiến binh. She views herself as a warrior. She views herself as a warrior. Bùng nổ. Boom. Boom. Kinh doanh nước chanh của Tom bùng nổ. Tom's lemonade business boomed. Tom's lemonade business boomed. Chớp, sét. Lightning. Lightning. Sét đánh vào cây. Lightning hit the tree. Lightning hit the tree. Rùng mình. Shiver. Shiver. Một cơn rùng mình dọc sống lưng tôi. A shiver went down my spine. A shiver went down my spine. Vượt trội. Outstanding. Outstanding. Cả hai diễn viên chính đều rất xuất sắc. Both lead actors are outstanding. Both lead actors are outstanding. Lối đi. Aisle. Aisle. Ngũ cốc ở lối đi tiếp theo. Cereals are in the next aisle. Cereals are in the next aisle. Kết hợp, trộn. Combine. Combine. Trộn trứng và bột. Combine the eggs and the flour. Combine the eggs and the flour. Bệnh tiểu đường. Diabetes. Diabetes. Bệnh tiểu đường được chẩn đoán bằng xét nghiệm máu. Diabetes is diagnosed with a blood test. Diabetes is diagnosed with a blood test. Bóc vỏ. Peel. Peel. Bạn đã gọt vỏ khoai tây chưa? Have you peeled the potatoes? Have you peeled the potatoes? Cài, nút. Button. Button. Anh ấy cài khuy cổ tay áo. He buttoned his cuffs. He buttoned his cuffs. Nghiến, nắm. Clench. Clench. Anh ấy nghiến răng. He clenched his teeth.
He clenched his teeth. Bao phủ. Cover. Cover. Anh ấy đắp chăn cho tôi. He covered me up with a blanket. He covered me up with a blanket. Xoăn. Curly. Curly. Anh ấy có mái tóc xoăn. He has curly hair. He has curly hair. Liếm. Lick. Lick. Anh ta liếm môi. He licked his lips. He licked his lips. Lúng túng. Embarrassed. Embarrassed. Trông anh ấy hơi ngượng ngùng. He looked a little embarrassed. He looked a little embarrassed. Kéo. Pull. Pull. Anh ấy kéo ghế ra cho tôi. He pulled out a chair for me. He pulled out a chair for me. Trả lại. Return. Return. Anh ấy đã trả lại đồng hồ cho tôi. He returned my watch. He returned my watch. Nhét vào, dúi vào. Slip. Slip. Anh xỏ chiếc nhẫn vào ngón tay cô. He slipped the ring on her finger. He slipped the ring on her finger. Vuốt ve. Stroke. Stroke. Ông ta trầm ngâm vuốt cằm. He stroked his chin thoughtfully. He stroked his chin thoughtfully. Giàu có. Wealthy. Wealthy. Cậu ấy sinh ra trong một gia đình giàu có. He was born into a wealthy family. He was born into a wealthy family. Thuộc về bố. Paternal. Paternal. Ông nội của cô đã 80 tuổi. Her paternal grandfather is 80-year-olds. Her paternal grandfather is 80-year-olds. Nhồi nhét. Cram. Cram. Tủ quần áo của cô chất đầy váy. Her wardrobe was crammed full of dresses. Her wardrobe was crammed full of dresses. Làm cong. Curve. Curve. Miệng cô ấy cong lên thành một nụ cười. Her mouth curved into a smile. Her mouth curved into a smile. Xiên, xéo. Ask you. Ask you. Cà vạt của anh ta bị lệch. His tie was askew. His tie was askew. Tóm tắt. Briefly. Briefly. Tôi giới thiệu sơ qua về anh ấy với bố mẹ tôi. I briefly introduced him to my parents. I briefly introduced him to my parents. Người quen. Acquaintance. Acquaintance. Tôi tình cờ gặp một người quen trong thị trấn. I bumped into an acquaintance in town. I bumped into an acquaintance in town. Đắt tiền. Expensive. Expensive. Tôi thấy thức ăn rất đắt. I found the food very expensive. I found the food very expensive. Vết bầm tím. Bruise. Bruise. Tôi có một vết bầm tím lớn trên chân. I had a big bruise on my leg.
I had a big bruise on my leg. Một chồng. Pile. Pile. Tôi ôm một chồng sách trên tay. I had a pile of books in my arms. I had a pile of books in my arms. Bất ngờ. Surprise. Surprise. Tôi có một bất ngờ dành cho bạn. I have a surprise for you. I have a surprise for you. Dị ứng. Allergy. Allergy. Tôi bị dị ứng với đậu phộng. I have an allergy to peanuts. I have an allergy to peanuts. Qua một bên. Aside. Aside. Tôi kéo rèm sang một bên. I pulled the curtain aside. I pulled the curtain aside. Hiên nhà. Porch. Porch. Tôi ngồi ngoài hiên sau bữa trưa. I sat out on the porch after lunch. I sat out on the porch after lunch. Hoài nghi. Disbelief. Disbelief. Tôi lắc đầu không tin. I shook my head in disbelief. I shook my head in disbelief. Vấp ngã. Trip. Trip. Tôi vấp phải tấm thảm. I tripped over the rug. I tripped over the rug. Cứng. Stiff. Stiff. Tôi thức dậy với một cái cổ cứng đơ. I woke up with a stiff neck. I woke up with a stiff neck. Mơ hồ. Confuse. Confuse. Tôi bối rối bởi toàn bộ sự việc. I'm confused by the whole thing. I'm confused by the whole thing. Họng. Throat. Throat. Tôi bị đau họng. I've got a sore throat. I've got a sore throat. Thoải mái. Comfortable. Comfortable. Đó là một căn phòng thoải mái. It's such a comfortable room. It's such a comfortable room. Xung đột. Conflict. Conflict. Kim thường xuyên xung đột với Tom. Kim often comes into conflict with Tom. Kim often comes into conflict with Tom. Lủng lẳng. Dangly. Dangly. Kim đeo một đôi hoa tai lủng lẳng. Kim wore a pair of dangly earrings. Kim wore a pair of dangly earrings. Về hưu. Retire. Retire. Hầu hết nhân viên nghỉ hưu ở tuổi 60. Most employees retire at 60. Most employees retire at 60. Đau nhức. Ache. Ache. Chân tôi đang đau nhức. My feet are aching. My feet are aching. Bệnh sởi. Measles. Measles. Một trong những đứa trẻ mắc bệnh sởi. One of the children got the measles. One of the children got the measles. Hen suyễn. Asthma. Asthma. Hay anh ấy lên cơn hen suyễn. Or he has an asthma attack. Or he has an asthma attack. Vỡ từng mảnh.
burst, burst. Đường ống bị vỡ và nước phun khắp nơi. The pipe burst and water was spraying everywhere. The pipe burst and water was spraying everywhere. Than đá. Coal, coal. Cho thêm ít than vào lò đi. Put some more coal on the fire. Put some more coal on the fire. Sợi chỉ. Thread, thread. Nó mỏng manh như sợi chỉ vậy. It is as frail as a thread. It is as frail as a thread. Lễ kỷ niệm. Anniversary, anniversary. Hôm nay là kỷ niệm ngày cưới chúng tôi. Today is our wedding anniversary. Today is our wedding anniversary. Vải. Fabric, fabric. Chúng tôi bán vải theo mét. We sell fabrics by the meter. We sell fabrics by the meter. Đánh bóng. Polish, polish. Hãy đánh bóng giày thường xuyên. Polish your shoes regularly. Polish your shoes regularly. Cối xay. Mill, mill. Hà Lan là đất nước của cối xay gió. Holland is the country of windmills. Holland is the country of windmills. Cắt tỉa. Trim, trim. Chúng tôi cắt tỉa bụi cây thành hình trái tim. We trimmed the bush into a heart shape. We trimmed the bush into a heart shape. Ngà voi. Ivory, ivory. Cấm xuất khẩu ngà voi. There is a ban on the export of ivory. There is a ban on the export of ivory. Nhà kho. Shed, shed. Tôi để dụng cụ làm vườn trong nhà kho. I keep the garden tools in the shed. I keep the garden tools in the shed. Cây kim. Needle, needle. Lỗ kim quá nhỏ. The eye of a needle is too small. The eye of a needle is too small. Thợ mộc. Carpenter, carpenter. Anh ấy là một thợ mộc lành nghề. He is a skilled carpenter. He is a skilled carpenter. Môn số học. Arithmetic, arithmetic. Tôi rất giỏi toán số học. I'm very good at arithmetic. I'm very good at arithmetic. Xấu hổ. Ashamed, ashamed. Cô ấy thấy xấu hổ về những gì cô làm. She was ashamed of what she had done. She was ashamed of what she had done. Nhỏ giọt. Drip, drip. Nước nhỏ giọt xuống tường. Water dripped down the wall. Water dripped down the wall. May vá. Sew, sew. Mẹ tôi đã dạy tôi may vá. My mother taught me how to sew. My mother taught me how to sew. Hướng lên trên. Upward, upward. Cô ấy nhìn lên bầu trời. She peered upward at the sky. She peered upward at the sky. Tao nhã.
Elegant. Elegant. Cô ấy có những cử chỉ tao nhã. She has elegant gestures. She has elegant gestures. Đồng minh. Ally. Ally. Họ là những đồng minh thân thiết. They are very close ally. They are very close ally. Tra tấn. Torture. Torture. Đợi chờ là cực hình. The waiting is sheer torture. The waiting is sheer torture. Sự căng thẳng. Strain. Strain. Gần đây anh ấy chịu nhiều căng thẳng. He's been under a lot of strain recently. He's been under a lot of strain recently. Có ưu thế. Dominant. Dominant. Không nhóm nào tỏ ra chiếm ưu thế. No one group appears to be dominant. No one group appears to be dominant. Thất bại. Defeat. Defeat. Thật khó để chấp nhận thất bại. It's hard to accept defeat. It's hard to accept defeat. Nhân từ. Mercy. Mercy. Không nhân từ với họ. Show them no mercy. Show them no mercy. Đối thủ. Opponent. Opponent. Họ đã đánh bại đối thủ. They defeated an opponent. They defeated an opponent. Nảy. Bounce. Bounce. Quả bóng nảy cao. The ball bounced high. The ball bounced high. Đối thủ. Rival. Rival. Hai đội luôn là đối thủ của nhau. The two teams have always been rivals. The two teams have always been rivals. Đau. Sore. Sore. Chân anh ấy bị đau sau khi đi bộ. His feet were sore after the walk. His feet were sore after the walk. Bò. Crawl. Crawl. Em bé đã biết bò chưa? Has the baby started to crawl yet? Has the baby started to crawl yet? Chích. Sting. Sting. Ông sẽ chết sau khi chích. Bees died after one sting. Bees died after one sting. Gật đầu. Nod. Nod. Cô giáo gật đầu đồng ý. The teacher nodded in agreement. The teacher nodded in agreement. Khoe khoang. Boast. Boast. Không có gì để khoe khoang cả. There's nothing to boast about. There's nothing to boast about. Bắt nạt. Bully. Bully. Họ bắt nạt tôi hoài. They always bully me. They always bully me. Tranh cãi. Quarrel. Quarrel. Họ thường xuyên tranh cãi. They often quarrel. They often quarrel. Vật lộn. Wrestle. Wrestle. Cô ấy cố gắng vật lộn với kẻ tấn công. She tried to wrestle with her attacker.
She tried to wrestle with her attacker. Quay số điện thoại. Dial. Dial. Làm ơn gọi điện cho cảnh sát. Please dial the police station. Please dial the police station. Mút. Suck. Suck. Cậu bé mút kẹo. The boy sucks the lollipop. The boy sucks the lollipop. Sự khuây khỏa. Relief. Relief. Cô ấy thở phào nhẹ nhõm. She sighed with relief. She sighed with relief. Vắng mặt. Absence. Absence. Không ai để ý thấy sự vắng mặt của cô ấy. Nobody had noticed her absence. Nobody had noticed her absence. Ly hôn. Divorce. Divorce. Tom muốn ly hôn. Tom wants a divorce. Tom wants a divorce. Trẻ sơ sinh. Infant. Infant. Đứa bé bật khóc. The infant started to cry. The infant started to cry. Khẩn cấp. Urgent. Urgent. Điều này rất khẩn cấp. This is very urgent. This is very urgent. Hói. Bald. Bald. Ông ấy bắt đầu bị hói. He started going bald. He started going bald. Không nơi nào. Nowhere. Nowhere. Không đâu bằng nhà mình. Nowhere is like home. Nowhere is like home. Cái mền. Blanket. Blanket. Hãy gấp đôi cái mền lại. Fold a blanket double. Fold a blanket double. Tái sinh. Reproduce. Reproduce. Thằn lằn có thể mọc lại đuôi không? Can lizards reproduce their tails? Can lizards reproduce their tails? Lớn tiếng. Aloud. Aloud. Anh đọc to bức thư cho chúng tôi nghe. He read the letter aloud to us. He read the letter aloud to us. Giấc ngủ ngắn. Nap. Nap. Chúng ta ngủ trưa thôi. Let's have an afternoon nap. Let's have an afternoon nap. Đi rón rén. Creep. Creep. Cô ấy rón rén đến sau lưng tôi. She crept up behind me. She crept up behind me. Bắt chước. Imitate. Imitate. Tom bắt chước rất giống giọng của cô ấy. Tom imitated her accent perfectly. Tom imitated her accent perfectly. Bắt cóc. Kidnap. Kidnap. Họ bị bắt vì tội bắt cóc. They were arrested for kidnap. They were arrested for kidnap. Vần điệu. Rhyme. Rhyme. Anh nói một câu thơ lạc vần. He said a verse out of rhyme. He said a verse out of rhyme. Nếp nhăn. Wrinkle. Wrinkle.
Làn da cô ấy không một nếp nhăn. Her skin was without a wrinkle. Her skin was without a wrinkle. Tiêu tan. Vanish. Vanish. Sự ngại ngùng của cô nhanh chóng biến mất. Her shyness rapidly vanished. Her shyness rapidly vanished. Lá cây. Leaf. Leaf. Năm nay cây cối ra lá sớm. The trees are in leaf early this year. The trees are in leaf early this year. Nước hoa. Perfume. Perfume. Cô ấy xức quá nhiều nước hoa. She was wearing too much perfume. She was wearing too much perfume. Ao. Pond. Pond. Có cá vàng trong ao. There are goldfish in the pond. There are goldfish in the pond. Hoang dã. Wilderness. Wilderness. Đất nước họ đến là một vùng hoang vu. The country they came to was a wilderness. The country they came to was a wilderness. Gây tử vong. Fatal. Fatal. Bệnh có khả năng gây tử vong. The disease is potentially fatal. The disease is potentially fatal. Sự theo. Pursuit. Pursuit. Cảnh sát đã đuổi theo. The police gave pursuit. The police gave pursuit. Đầm lầy. Marsh. Marsh. Những con bò đang gặm cỏ trên đầm lầy. Cows were grazing on the marshes. Cows were grazing on the marshes. Kiên nhẫn. Patience. Patience. Tôi đã hết kiên nhẫn với cô ấy rồi. I have run out of patience with her. I have run out of patience with her. Hệ sinh thái. Ecosystem. Ecosystem. Hệ sinh thái cần được bảo vệ. The ecosystem should be protected. The ecosystem should be protected. Bản thảo. Manuscript. Manuscript. Tôi chỉ có bản sao của bản thảo. I only have one copy of the manuscript. I only have one copy of the manuscript. Cây tre. Bamboo. Bamboo. Chúng được làm bằng tre. They are made of bamboo. They are made of bamboo. Khác thường. Abnormal. Abnormal. Anh ấy có nhịp tim khác thường. He has an abnormal heartbeat. He has an abnormal heartbeat. Hoa. Blossom. Blossom. Cây đang nở hoa. The trees are in blossom. The trees are in blossom. Không trung thực. Dishonest. Dishonest. Anh ta là người không trung thực. He is the dishonest person. He is the dishonest person. Nóng nảy. Impatient. Impatient. Cố gắng đừng quá nóng nảy với cô ấy. Try not to be too impatient with her. Try not to be too impatient with her. Tục ngữ. Proverb. Proverb.
Đó là câu tục ngữ yêu thích của tôi. That is my favorite proverb. That is my favorite proverb. Đọc thuộc lòng. Recite. Recite. Kim đọc thuộc lòng bài thơ trước lớp. Kim recited the poem in front of the class. Kim recited the poem in front of the class. Tiếng địa phương. Dialect. Dialect. Đó là vở kịch viết bằng tiếng địa phương. It's a play written in dialect. It's a play written in dialect. Bộ dụng cụ. Kit. Kit. Bộ sơ cứu ở đâu? Where's the first aid kit? Where's the first aid kit? Thép. Steel. Steel. Cái khung này được làm bằng thép. This frame is made of steel. This frame is made of steel. Bình thường. Casual. Casual. Tôi thích quần áo bình thường và thoải mái. I like comfortable and casual clothes. I like comfortable and casual clothes. Chùm tia. Beam. Beam. Có một chùm ánh sáng chói lòa. There was a dazzling beam of light. There was a dazzling beam of light. Trái ngược. Contrary. Contrary. Kết quả trái ngược với mong đợi của tôi. The results were contrary to my expectation. The results were contrary to my expectation. Thùng. Barrel. Barrel. Những nẹp sắt bao quanh cái thùng. Iron bands round a barrel. Iron bands round a barrel. Thận trọng. Caution. Caution. Anh ấy đã hành động thận trọng. He acted with caution. He acted with caution. Nhanh. Swift. Swift. Cảm ơn bạn đã trả lời nhanh chóng. Thank you for your swift reply. Thank you for your swift reply. Chiến thắng. Triumph. Triumph. Nhóm đã tận hưởng chiến thắng tối qua. The team enjoyed a triumph last night. The team enjoyed a triumph last night.